So we would like to invite Dr. Chris Scott to start your presentation, please. Well, thank you very much for inviting me to come and speak today. Cảm ơn rất là nhiều đã mời tôi báo cáo vào ngày hôm nay. I think Dr. Yang, did I send you my introduction? Thì tôi nghĩ là các bạn cũng đã giới thiệu về tôi rồi, vì tôi đã gửi cái phần giới thiệu về mình. So today we are going to look at some basics of occlusion, some basic concepts. We're going to look at traditional techniques, modern technology. We're going to look at technology with our patients, correlating all the data, and then some clinical cases. Thì cái bài báo cáo của tôi ngày hôm nay thì tôi sẽ nói về các cái quan điểm cơ bản, các cái kỹ thuật cổ điển cũng như là các cái kỹ thuật hiện đại trong cái điều trị, cũng như là việc sử dụng ứng dụng cái công nghệ trong cái việc điều trị loạn năng thái dương hạt cho bệnh nhân. Cái việc mà chúng ta liên kết các cái dữ liệu về điều trị cũng như là sẽ xem một số các cái ca lâm sàng. So we're going to look at some very basic concepts, and we're going to start with the idea of balanced occlusion. Thì đầu tiên là tôi sẽ nói về các cái quan điểm cơ bản nhất, và tôi sẽ nói về cái khái niệm là các khả năng thăng bằng. This is from Dr. Pete Dawson's book, Functional Occlusion. Đây là cái hình ảnh từ quyển sách của giáo sư Pete Dawson, chủ tên là không cảm chức năng. And he says there should be simultaneous, equal intensity contacts on all teeth. Simultaneous means at the same time. Equal intensity means equal pressure. Thì trong sách này, Peter Dawson nói rằng là cái khớp cắn của chúng ta, khớp cắn thăng bằng ấy, thì nó cần phải có các cái tiếp xúc đồng thời và cường độ, tức là cái lực cắn là tương đương nhau ở tất cả các cái răng. It takes time for teeth to come together. Và nó cần có thời gian để cho các cái răng nó chạm vào nhau, nó gặp nhau. We can see the image on the right, the teeth are lined up to come together quickly. On the image on the left, it will take time for the cusp to slide into the fossa. Trên hình chúng ta có thể thấy là ở cái hình bên phải thì là cái răng nó có thể gặp nhau rất là nhanh, trong khi đó ở cái hình bên trái ấy, thì là cái răng là hai cái răng trên ở dưới thì nó sẽ mất thời gian để có thể tiếp xúc với nhau. This time factor is very important. Thì cái yếu tố thời gian này rất là quan trọng. When a tooth comes together, not where the cusp is into the fossa and it hits on an inclined slope, there's always a vertical component and a horizontal component. Thế thì khi mà hai cái răng nó tiếp xúc với nhau ấy, mà cái đỉnh của cái mối răng dưới nó không tiếp xúc với lại cái hố của răng trên, mà nó lại tiếp xúc ví dụ là cái sườn nghiêng của cái răng hàm trên, thì lúc đó nó sẽ đồng thời tạo ra các cái lực là ngang và các cái lực dọc và không tốt. It is this type contact causing traumatic occlusion, and we see broken teeth, broken dental materials, painful teeth, and painful muscles. Thì chúng ta thấy trong trường hợp này ấy, cái tiếp xúc này nó sẽ tạo ra cái sang chấn thức cắn và nó dẫn tới là các cái răng bị đau cơ, bị gãy vỡ răng cũng như là gãy vỡ các cái vật liệu răng, vật liệu hàm. Where do we want contacts? We should see dots on posterior teeth and lines on anterior teeth. Chúng ta muốn xuất hiện tiếp khớp nó ở đâu? Thì chúng ta muốn là chúng ta sẽ có tiếp khớp đoạn điểm ở các cái vùng răng sau và đoạn đường ở các cái răng trước. The dots represent support. The lines represent guidance under when the mandible moves. Thì các cái điểm này là nó thể hiện là cái tiếp khớp và điểm chạm của các cái răng phía sau, còn cái đường đây là cái hướng cái chuyển của dập cắn. And this is what it looks like clinically. Và chúng ta nhìn được cái trên lâm sàng. Đây là cái
Where do we want to see the marks? On the cusp tips, the marginal ridges, the transverse ridges, and the central fosses. No marks on inclined surfaces on molars. Thế thì trên lâm sàng chúng ta cũng mong muốn nhìn thấy các cái điểm tiếp khớp đó ở những cái vị trí như thế này đây, ở đỉnh của các cái núi răng, ở bên, ở các cái đầu ngang và ở hố răng. Và chúng ta không muốn nhìn thấy các điểm tiếp xúc này ở các cái mặt nghiêng, các cái sườn nghiêng của các cái răng. Another concept, teeth move inside the alveolus. Một cái quan điểm cơ bản khác nữa là gì ạ? Là răng nó được di chuyển ở trong hậu nhuận ổ răng. This is from Dr. Glickman, a periodontist, who said that teeth move in the periodontal ligament when we put pressure on the tooth and then cause the bone to deform when we clench down tighter. Thì ở đây là hình ảnh từ trong quyển sách về nha chu của ông Glickman. Thì ông ấy nói rằng là răng nó di chuyển trong các cái giới hạn của cái dây chằng quanh răng và dưới cái lực cắn, và nếu như mà tác động có hại thì nó sẽ gây ra các cái lực nén lên thành cơ ổ. Of course, teeth that are periodontally involved move more than teeth that are not periodontally involved. Sorry, can we say it again? Teeth move. So yeah, so when people have periodontal disease, the teeth move more. Ok. Thì ở những cái bệnh nhân mà có bệnh nha chu nhá, thì là cái răng nó sẽ bị di chuyển nhiều hơn ở trong cơ hổ. Now we know that how the teeth fit together, the timing affects the muscle physiology. Thì chúng ta biết được rằng là khi các cái răng nó chạm khớp vào với nhau ấy, thì cái thời gian nó sẽ làm tác động đến cái hoạt động của cơ, cái sinh lý của cơ. The image shows an old EMG measuring muscle energy. The red lines are before treatment, the blue lines are after treatment. Thì cái biểu đồ ở đây ấy, nó mô tả cái cường độ hoạt động ở trên cái điện cơ của một cái bệnh nhân, mà cái đường đỏ là cái đường mà trước khi mà điều trị, và đường xanh là cái điện cơ đồ mà sau điều trị. The peak, the top of each clench, of each graph shows the clench, and then the horizontal portion in the middle is the excursion. Thì có thể rằng là cái đỉnh của cái biểu đồ này, cái đỉnh cao nhất, cái cao nhất thì nó thể hiện ở cái lúc mà răng nó chạm hết vào với nhau, nó clench, nó nghiến vào nhau. Và cái đường biểu đồ đi ngang ấy, đó là cái excursion, tức là cái quá trình dịch chuyển của răng. Tức là nó hiện trong các cái hoạt động đó. In an excursion where there is a long time for the teeth to disclude, there is more muscle energy. That is the red curve. Thì chúng ta thấy rằng là ở trong cái đường màu xanh ấy, thì cái thời gian, tức là cái thời gian nhả khớp nó sẽ nhanh hơn là ở màu đỏ. And the blue curve shows after treatment, less energy and muscles relax more easily. Và trong cái đường hoạt đồ màu xanh, em thấy rằng là cái cơ nó được thư giãn hơn, và nó cần ít cái cường độ hơn, nó cần ít năng lượng hơn, và cái thứ hai là nó được thư giãn nhanh hơn. So the key is that the better the teeth fit together, the more the muscles are relaxed. Điều quan trọng chính là gì? Là răng càng khớp với nhau và tốt thì cơ nó càng được thư giãn. This is modern EMG. We can see on the left, the curves are very rough, and on the right, the curves are very smooth. Thì chúng ta có thể nhìn thấy đây, cái hình biểu đồ này ấy, thì là cũng là cái EMG, cái điện cơ đồ, và ở hai bên trái và bên phải. In this graph, the pink lines are the right and left temporalis. The blue lines are the right and left. Thì cái màu tím màu hồng tím ấy là của cơ trái dương, còn màu xanh là của cơ ngắn. This is another very important statistic. Over 1/3 of patients who have no symptoms will have internal TMJ derangement. Đây là một cái thông tin quan trọng này, và có tới hơn 1/3 các cái bệnh nhân ấy mà có cái rối loạn chức năng cảnh dương hàm, là có rối loạn đột khớp ấy, là không có triệu chứng.
If a dentist doesn't look for TMJ problems, they may not realize that they are there. Có nghĩa là nếu như bác sĩ không thực sự tìm kiếm và thăm khám về vấn đề này ấy, thì có thể họ sẽ bỏ sót, họ sẽ bỏ qua cái vấn đề này của bệnh nhân. I want to talk for a minute about articulating paper. Bây giờ tôi sẽ nói một chút về cái giấy cắm. This is a very important tool in dentistry. Đây là một cái công cụ rất là quan trọng trong nha khoa của chúng ta. We're going to talk about the science of articulating paper. Chúng ta sẽ nói về cái khoa học sử dụng cái giấy cắm này. This is what we have been taught, that large marks mean high force, small marks mean low force. Donuts or zero O-shaped marks supposedly represent high marks, high forces, and that by having marks everywhere, that means that it's all even. This is what we've been taught. Thì chúng ta đã được dạy rằng là gì ạ? Là khi mà giấy cắm này mà có các cái chuyển tiếp khớp mà nó đậm thì có nghĩa rằng là lực cắm mạnh nó nhẹ, nó nhạt thì là lực cắm nó nhẹ. Khi mà cái điểm mà các cái đốt này ấy, thì nó có nghĩa là tức là các cái điểm ấy, thì nó có nghĩa là lực cắm mạnh, và các cái điểm tiếp khớp mà nó rộng thì có nghĩa là lực cắm nó nhẹ. So let's talk about physics. Physics says that pressure equals force divided by surface area. Thì chúng ta biết rằng là một cái lực nén ấy, thì nó sẽ bằng công thức của nó là sẽ bằng lực tỷ lệ của lực trên diện tích trên vi tích diện. If a man is dancing with his wife and she steps on his foot, which will hurt more, the high heel or the running shoe? Thì chúng ta thấy rằng là so sánh giữa cái giày của nam, cái đế đằng với lại giày của nữ, cái đế cao gót, thì cái nào nó sẽ là cái tạo ra nhiều hơn ạ? The mass is the same, but the surface area is different. Có thể rằng là lực tác động có thể như nhau, nhưng mà cái diện tích thì khác nhau. I will show you a few studies. Dr. Yang, you can read what this study is. Tôi sẽ cho các bạn xem cái kết quả nghiên cứu này. So this was done at the University of Calgary in Canada with a group of engineers. They took some epoxy casts, mounted them on an instrument, and could dial in the newtons of pressure. Thì người ta sử dụng mẫu và cho lên trên cái phương tiện để người ta đo cái lực cắm với từng các cái lực nén khác nhau từ 0 đến 500 Newton. They found that on all of they did 100 tests, and they found on all of them that there were 6 places that marked every time. So they photographed those marks. Họ làm 100 lần tất cả, và họ phát hiện ra rằng là có 3 cái vị trí mà lúc nào cũng có tình trạng, họ đánh dấu ở trên hình 3 cái vị trí này. So their data was they knew the amount of force, and they counted the pixels of each photograph. So they plotted newtons of force against area of size or area of mark. Họ đo cái diện tích của các cái diện tích xúc này và họ tính ra cái lực. So this graph is area on the vertical axis and force on the horizontal axis. Thì cái biểu đồ này ấy, là nó sẽ thể hiện là cái diện tích thì là trên cái cột dọc, và cái lực theo Newton là ở cột ngang. The red oval shows all different sizes for one force, and the blue oval shows all different forces for one size. Thì cái vòng màu đỏ ấy là nó thể hiện là cùng một cái cường độ lực trên các cái và được tác động trên các cái diện tích khác nhau, và cái màu xanh là cùng một diện tích nhưng mà các cái lực tác động khác nhau. They found that paper mark size does not get larger with larger loads, that higher loads often have smaller marks,
and there's a correlation only 21% of the time. Và họ thấy rằng là cái dấu của cái tức là cái dấu của cái dấu cắn ấy thì nó không hề to hơn khi mà cái lực tác động nó được tăng lên, và thậm chí ấy là cái lực tác động mạnh hơn ấy thì nó lại có cái điểm đánh dấu nó nhỏ hơn, và chỉ có 21% là trong các cái trường hợp thôi là cái lực nhẹ hơn ấy thì nó thể hiện ra trên cái dấu cắn là nó nhỏ hơn. This is another study. Why don't you read the title? Đây là một cái nghiên cứu khác, thì nghiên cứu ở trên một cái tạp chí đăng trong 2012 về cái mối tương quan giữa cái diện tích tiếp xúc và cái tỷ lệ lực cắn và cái phần trăm lực cắn. Dr. Kadir did the same thing. She marked the teeth, photographed the teeth, counted the number of pixels, and compared it to the T-scan. Thì cái phương pháp nghiên cứu tương tự như là cái phương pháp vừa rồi, họ cũng cho cắn và đánh dấu bằng cái giấy cắn, và sau đó thì họ đo cả trên cái máy đo cái lực cắn trên máy T-scan. Now, I will talk more about what this means, but in the middle image on the molars, we can see some red marks. Those are the most forceful as measured by the T-scan. Tôi sẽ nói kỹ hơn về cái này sau, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy là trong cái ảnh ở giữa là cái hình ảnh mà nó đánh giá các cái lực cắn ấy, thì có cái vùng đánh dấu màu đỏ ở trên cái răng hàm là cái vùng mà cái lực cắn nó đang là mạnh nhất. And I circled the teeth that show the red marks, and we can see on the left a very tiny mark, and on the right a very big mark, and it's the same amount of force. Tôi đánh dấu cái vùng mà cái răng chịu cái lực mạnh nhất này, và tôi kiểm tra ở trên hai cái dấu thử cắn ở trên răng. Có thấy rằng là ở bên trái thì cái dấu thử cắn nó rất là nhẹ, còn ở bên phải cái răng sáo bên phải thì là cái dấu thử ở cái hình bên phải thì là cái dấu thử cắn nó đậm. And this is her data. The purple line is if there is a linear relationship, and there is not. Và đây là cái dữ liệu trên T-scan của cái bệnh nhân vừa rồi. Thì cái đường màu tím này là nó thấy rằng là nó không có cái sự tương quan tuyến tính hoàn toàn với lực cắn và cái diện tích. We see she has all different size marks with all different amounts of forces. Thấy rằng là tất cả cái dấu cắn nó thể hiện ra ấy, thì nó có thể có những cái kích thước hoàn toàn khác nhau, và nó cũng hoàn toàn với các cái loại lực khác nhau, tức là không có cái sự tương quan tuyến tính hoàn toàn. And these were her findings, that the largest mark only matches with the highest force 38% of the time. Only 6.6% of the time is there a relationship between size and force, and that there are many other factors that affect how teeth mark with articulating paper. And both of these studies used AccuFilm. Thì cái kết quả của nghiên cứu này người ta thấy rằng là cái mà dấu cắn nó thể hiện đậm hơn ấy, to hơn ấy, thì nó chỉ tương ứng với cái lực mạnh ở trong 38,3% thôi, và chỉ 6,6% các cái trường hợp đây là cái dấu cắn ấy là nó thể hiện thực sự, tức là độ lợi ích thực sự là tương ứng với lại cái lực cắn. Và còn rất nhiều các cái yếu tố khác nữa mà nó sẽ có thể là ảnh hưởng đến cái dấu cắn nó được lưu trên bề mặt răng thông qua việc sử dụng cái giấy thử cắn. Okay, and she says that if the dentist only relied on the mark, they would be wrong most of the time. Và như vậy thì kết luận của cái nhà nghiên cứu này là nếu như chúng ta chỉ trông cậy vào cái giấy thử cắn thì chúng ta có thể có những cái kết luận sai lầm. So Dr. Kirstein did a study to see how good a job do dentists do figuring this out. And you can read the title. Bác sĩ Kirstein ấy thì cũng làm một cái nghiên cứu
Và đây là cái tên của cái nghiên cứu này, tức là họ đánh giá về cái độ chính xác trên lâm sàng khi mà một cái bác sĩ diễn giải cái kết quả của một cái giấy thử cắn, tức là cái đọc cái kết quả của cái giấy thử cắn. So Dr. Kirstein took 6 photographs that look like this photograph, and he showed them to 295 dentists. Bác sĩ Kirstein ấy thì dùng 6 cái bức ảnh, như là cái bức ảnh đang ở trên màn hình đây, và ông ấy dùng cái bức ảnh này để ông ấy hỏi ý kiến tới 295 bác sĩ, nha sĩ. And so he asked them to pick from the photograph which is the most forceful and which is the least forceful, and then he did his data analysis. Và ông ấy hỏi 295 nha sĩ này là trong 6 cái set 6 photo, 6 cái ảnh này thì cái ảnh nào cho thấy là lực cắn mạnh nhất, cái ảnh nào là cho thấy lực cắn nhẹ nhất, và họ ghi nhận, và ông ấy ghi nhận ý kiến của tất cả các cái nha sĩ này. So there were 6 photographs, and for each one, most forceful and least forceful. So there were 12 answers. Thì 6 ảnh, mỗi ảnh thì đều yêu cầu người ta xác định là chỗ nào là chạm cắn mạnh nhất, chỗ nào là chạm cắn ít nhất. Và như vậy là mỗi một bác sĩ là sẽ có 12 câu trả lời cho 6 cái ảnh. So this is showing that on the left, younger dentists do better and older dentists practicing more than 20 years don't do as well. Thì cái bên trái, cái dòng chữ bên trái là kết quả của nghiên cứu này, thì ông ấy thấy rằng là các nha sĩ trẻ thì sẽ trả lời tốt hơn là các cái nha sĩ có tuổi mà nhiều kinh nghiệm rồi. And I am an older dentist. I like to think that I do a better job. Tôi là một nha sĩ có tuổi, tôi thì cũng nghĩ rằng là tôi đáng lẽ phải làm được tốt hơn chứ. Okay, so it may be hard to see the graph on the right, but essentially what both of these show is that the bottom line, it says less than 3 correct answers. On the left, 78%. So 78% of dentists were correct less than 25% of the time. On the right, on the left. Well, on the left, I mean, I can't see the right because of the images, but they say essentially the same thing, that most dentists were correct. About 80% of dentists were correct less than 25% of the time. Thì trong cái biểu đồ ở bên hình bên trái phía dưới thì ta thấy rằng là đa phần thì tức là cái tỷ lệ mà các cái ca sĩ trả lời đúng là khoảng 78%, và tức là đúng tất cả, và có dưới 20% là bị trả lời sai. And so the best person in the entire study was correct 55% for 7 correct answers. Và cái người mà trả lời tốt nhất ấy, thì là trả lời đúng được chỉ có trên 50% thôi. And we all like to think we're that one dentist. Okay, we will talk about some techniques and what we're going to look at with traditional techniques and modern technology. Thì chúng ta sẽ cùng xem các cái kỹ thuật truyền thống cũng như là các cái phương tiện hiện đại hiện nay. And so we are going to look at the temporomandibular joint, the muscles of the face, and how the teeth fit together in diagnosis, treatment, and determining the end of treatment. Thì chúng ta sẽ cùng nhau xem xét cùng xem lại các cái vấn đề liên quan đến khớp hàm răng làm, về các cái cơ ở mặt, cũng như là các cái cách mà các cái răng nó tiếp khớp với nhau trong cái quá trình chúng ta chẩn đoán, điều trị và quyết định cái điểm kết thúc điều trị. Okay, now this is what we do traditionally, and Dr. I'll let you go ahead and read this list. Và đây là cái cách mà chúng ta vẫn làm truyền thống, cách chẩn đoán truyền thống của chúng ta. Thì chúng ta có thể nhìn thấy là trên cái slide này chúng ta có thể lần lượt làm các cái biện pháp như là hỏi về bệnh sử của cái khớp, đánh giá cái tiếng kêu khớp, có bị phá khớp hay không, các bệnh nhân có bị đau đầu hay không, có các cái điểm trigger point, tức là có cái điểm khởi phát cơn đau hay không,
các cái vấn đề liên quan đến nhai, liên quan đến răng nhạy cảm, đến răng bị tiêu cổ, đến mòn tức là thụt lợi, có các cái lồi xương hay không, có răng bị lung lay hay không, có hạn chế há miệng hay không, hạn chế vận động của xương hàm, có các cái tiền sử điều trị răng miệng, điều trị răng trước đó, khi cắn thì bệnh nhân cảm thấy nào, cũng như là các cái tiền sử liên quan đến phát chấn. Now, we don't have to read all this, but this just is a list of all the different things that are not dental that can present like facial pain. Chúng ta cũng có thể đây ở trong toàn bộ cái danh sách này là toàn bộ những cái vấn đề mà nó có thể gây ra đau mà nó không nhất thiết là phải vấn đề của răng. Thì ở trong danh sách này chúng ta có thể thấy là chúng ta không cần đọc hết. Do I have to? You don't have to read this whole list. I just want people to see that there's so many different things. Dạ, đây là có rất nhiều các nguyên nhân có thể liên quan đến kể cả là bệnh toàn thân rồi thần kinh vân vân. Không phải là chúng ta không cần cái này chỉ cần biết là có rất nhiều nguyên nhân khác nữa. Okay, so we do a patient history and we asked patients about all the different things that we just listed, and we also have them complete some documents. One on the left is about headaches, and the one on the right is we ask patients to draw. Where are they having pain? You know have to read. Cái quá trình thăm khám, cái phần hỏi bệnh sử tiền sử ở đây chúng ta sẽ phải hỏi kỹ tất cả những điểm mà chúng ta đã nói lúc nãy và điền vào cái phiếu, ví dụ như là trong hình đây cái ảnh bên trái thì đấy chỉ là cái phần phiếu điền liên quan đến các cái đặc điểm đau đầu của bệnh nhân. Cái ảnh bên phải thì là chúng ta yêu cầu bệnh nhân vẽ xác định cái vị trí mà họ cảm thấy cơn đau. Okay, we take photographs. Rồi chúng ta phải chụp ảnh. And this is a very important photograph where the patient is leaning back and we can see anterior contact. Đây là một cái ảnh chụp khớp cắn rất là quan trọng. Chúng ta cho bệnh nhân ngửa cổ và chúng ta chụp cái trước khớp ở vùng răng trước. So traditionally, we look at the muscles. We ask a patient history, we palpate muscles, and we look for trigger points. Trong cái phương pháp mà thăm khám cổ điển thì chúng ta trong cái chẩn đoán cổ điển thì chúng ta sẽ có khám cơ, chúng ta sẽ sờ nắn các cái nhóm cơ cũng như là tìm cái điểm trigger point, tức là cái điểm khởi phát đau. Okay. So we looked primarily at the masseter and temporalis. The masseter closes. Là khám cơ thái dương. Now, the masseter closes the mandible and both muscles fire at the same time. Thì cái cơ cắn là cái cơ đóng hàm và cả hai cái cơ này là cùng hoạt động với nhau. The temporalis moves the mandible to the side and the left and right fire individually. Thì cái cơ cắn là cơ, hai cái cơ cắn là hoạt động cùng lúc với nhau, là cái cơ đóng hàm. Còn ngược lại cái cơ thái dương là cái cơ để chuyển hàm sang bên. Thì cơ của bên phải và bên trái là hoạt động khác nhau, không cùng lúc với nhau. There are other muscles involved, but these are on the surface, so we can measure them. Còn các cái cơ khác nữa ở cái vùng bầu mặt và nó sẽ tham gia và chúng ta có thể đánh giá. We look at wear patterns on teeth, how they fit together, if they're missing, all the things we look at, angles classification, curve of speed, those kinds of things, and we look at articulating paper patterns. Thì trong cái thăm khám truyền thống, cái chẩn đoán truyền thống của chúng ta thì chúng ta cũng sẽ phải khám cái khớp cắn của bệnh nhân trong hình như thế này. Chúng ta đánh giá tất cả các cái yếu tố được liệt kê ở trong slide này, như là răng có mòn hay không, hướng dẫn cắn thế nào, có bị thiếu răng hay không, phân loại theo angle, có răng có bị tiêu cổ hay không, các cái răng có bị xoay, có đường cong si, các cái và sử dụng cái giấy khám nữa để chúng ta đánh giá các cái điểm tích tốt. And as we said before, we're going to look and see what these marks really mean. Và như chúng ta đã được nói lúc nãy, tôi đã nói lúc nãy thì chúng ta đã biết rằng là các cái dấu cắn này ở trên giấy khám này thực sự nó có ý nghĩa gì. Okay, now using traditional techniques of observation and palpation and marks,
There are limitations to the traditional techniques. Thì chúng ta thấy rằng là cái phương pháp mà phổ biến chúng tôi vừa trình bày vừa nãy nó sẽ có một số các cái hạn chế. The key thing is that they're subjective and qualitative. Hạn chế đầu tiên ấy là nó có tính chủ quan, phụ thuộc vào người thăm khám, và thứ hai là nó chỉ có tính định tính. The only way to make an accurate diagnosis of a temporomandibular joint is with an MRI. Cái mà chẩn đoán chính xác nhất cho cái thăm khám phát hiện xương hàm thì chính là trên phim cộng hưởng từ. And so overall, it's hard to make an accurate diagnosis. We have no way to evaluate change over time, and we have no way to evaluate if things are getting better. Thì như vậy ấy, thì chúng ta sẽ rất là khó để mà có một cái chẩn đoán chính xác hoàn toàn. Và quan trọng nhất ấy là chúng ta không có cái cách để mà chúng ta đánh giá cái sự thay đổi theo thời gian của bệnh nhân, và đặc biệt là không có cách để chúng ta đánh giá được là cái điều trị của chúng ta có thực sự là có kết quả hay không. Okay, we look at this. So if we do not make a complete diagnosis, we can potentially have problems with treatment because diagnosis determines treatment. Và như vậy ấy, thì cái việc mà chúng ta cái chẩn đoán của chúng ta nó không hoàn chỉnh, không đầy đủ, thì nó sẽ có thể dẫn tới các cái quyết định điều trị nó không được phù hợp. So people can damage their teeth, their muscles, their joint. They can have headaches or sensitivity or pain. Teeth can move and the bite can change. Chúng ta thấy rằng là bệnh nhân thì sẽ có thể là có các cái ảnh hưởng, các cái rối loạn ở răng, ở cơ. Bệnh nhân có thể bị đau đầu và người ta có thể là làm ảnh hưởng, tức là bị hỏng mòn răng nữa. And in the US, we have to worry about malpractice, which is a legal obligation to do good treatment, and it can make patients very frustrated. Và ở Mỹ chúng tôi thì chúng ta có cái tức là có cái bắt buộc, có cái nghĩa vụ là chúng tôi phải thực hiện các cái điều trị mà tức là không được quá chỉ định. So let's talk about some new technology. I mentioned the MRI before. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng nói về các cái kỹ thuật để có thể giúp đỡ chúng ta. Thì tôi đã từng nhắc đến cái phim chụp cộng hưởng từ. And this is an anterior displaced disc. On the left is the MRI. On the right is the clinical section. Thì đây là một cái tình trạng mà có trượt đĩa đệm răng trước. Ảnh ở bên trái là hình ảnh trên phim cộng hưởng từ MRI, và ảnh bên phải là trên cái đắt cắt thực tế, tức là MRI looks at soft tissue. It looks at the disc and other structures and will show many other pathologies. We take it in two positions, open and closed, with a focusing magnet. Trên phim cộng hưởng từ MRI ấy, thì nó cho phép chúng ta nhìn được mô mềm, nhìn được giữa khớp và rất nhiều các cái yếu tố khác nữa, có thể đánh giá được rất là nhiều các yếu tố khác nữa, và chúng tôi chụp phim cộng hưởng từ ở hai tư thế là há và ngậm. Now, many dentists use cone beam CT technology. Rất nhiều bác sĩ, rất nhiều nha sĩ thì sử dụng phim cone beam CT. So the bottom of this image is the TM joint from a view, and the upper row of images is the TM joint from a sagittal view. Thì trên cái phim CT này chúng ta có thể đánh giá được cái khớp nối xương hàm ở cái mặt phẳng đứng ngang và mặt phẳng đứng dọc. On the right side of the screen, the TM joint looks pretty healthy. On the left side, it looks damaged. Thì cái ảnh ở đây bên phải thì khớp có thể vẻ như là bình thường, khỏe mạnh, và bên trái là có vấn đề. Cone beam technology sees the hard tissues. It does not see the disc. You can look at the size, shape, and integrity of the condyle, the fossa, and the eminence, and the spacing in 3 dimensions. Cone beam CT cho chúng ta đánh giá được cái mô cứng, tức là cái mô xương, chứ nó không thể cho chúng ta xem được cái đĩa đệm giữa khớp.
chúng ta có thể nhìn đánh giá được hình thể, kích thước cũng như là cái sự đồng nhất, tức là sự liên tục của cái lồi cầu, của ổ chảo và cái lồi thủ bán tương, cũng như là cái khe khớp. Và cái này, tất cả cái này là chúng ta đánh giá được theo cả 3 chiều. Now we use a dental radiologist. We don't need to read everything here, but we want the dental radiologist to read the image for every possible pathology and not just the teeth. Thì có thể rằng là chúng ta sẽ mong muốn là bác sĩ chẩn đoán hình ảnh của chúng ta ấy, có thể cho chúng ta những cái nhận định về tất cả các cái vấn đề được liệt kê trong cái slide ở đây. Thứ nhất là cái điều trị răng miệng đang có vấn đề gì về nhồi nhai hay không, đánh giá về khớp nối xương hàm, về sự cân đối của khớp cũng như là của nền sọ, sự cân đối của xương hàm dưới, tức là của cành lên xương hàm dưới, đánh giá về xoang hàm cũng như là cầu đường và cái đường thở, cái đường hô hấp trên, các cái lớp cắt ngang của đường hô hấp, sự thẳng hàng của đốt sống cổ 1, cổ 2 cũng như là các cái vấn đề khác nữa có thể xảy ra của mô cứng. Okay, now we have a report from our radiologist for our legal records. Thì đây là cái hình ảnh, một cái báo cáo, tức là cái phiếu đánh giá kết quả của các thị chẩn đoán hình ảnh. Và nó sẽ là một thành phần của cái dữ liệu của bệnh nhân. Okay, next technology is joint vibration analysis or JVA. Một cái kỹ thuật khác nữa chúng ta có thể sử dụng để đánh giá, đó là cái kỹ thuật gọi là phân tích độ rung của khớp, phân tích rung khớp, viết tắt là JVA. The patient on the right, we can see the patient wears something that looks like headphones, but it uses sonar technology. Thì cái ảnh ở bên phải là bệnh nhân đang đeo một cái giống như là cái tai nghe, nhưng cái đó chính là gọi là cái sonar technology. We can see in the bottom image that it can tell the difference between smooth surfaces or rough surfaces. Nhìn vào cái bản đồ ở bên dưới ấy, thì có thấy rằng là cái phương tiện này nó có thể cho phép chúng ta nhận định được các cái đặc điểm của các cái bề mặt nhẵn hay là bề mặt ráp. So it is objective, quantitative. We use it during function, and we can assess changes over time. Thì cái phương tiện này nó cho phép chúng ta đánh giá một cách khách quan, có thể định lượng được. Chúng ta nhìn thấy, tức là chúng ta đánh giá cái khớp trong cái quá trình nó đang hoạt động, chứ không phải là ở trạng thái tĩnh. Và chúng ta có thể đánh giá được cái sự thay đổi, sự tiến triển của nó theo thời gian. It takes less than 5 minutes. It can be done in the office, and we get an immediate answer. Thì cái phương pháp trong giờ này chỉ mất ít hơn 5 phút thôi ở ngay trong phòng khám. I want you to just on this slide look at the different types of images that we get from JVA on the left. We can have a smooth image, we can have a wobble, we can have a click or a scratch. Thì trên cái slide này chúng ta có thể thấy đây là một số các cái hình ảnh và các kết quả của cái JVA này trên bệnh nhân. Chúng ta có thể có cái đường bản đồ rất là thẳng nhẵn, nó có thể là gập ghềnh, hoặc là nó có thể có các cái điểm, tức là có các cái điểm đỉnh nhỏ, hoặc là nó xích sắc. Okay, now from the different type of curve, we have different possible problems. Thì với mỗi một cái loại biểu đồ khác nhau, cái đường hình khác nhau thì chúng ta sẽ có thể có các cái chẩn đoán khác nhau. This technology also measures the amount of energy and the frequency. So the vertical on these graphs is percent, the horizontal is hertz. Thì ở đây ấy, nó cũng đồng thời nó đánh giá được cái cường độ và cái thời gian. Thì ở đây là cái trục rộng là cái thời gian, và cái trục ngang ấy là cái cường độ theo tức là cái tần số ra hết.
And what we can see from this graph is the peak at 100 hertz. We see it on both sides. That is a click in the joint, and anything to the right of the dotted line is bone on bone. Thì chúng ta thấy rằng là ở trong cả hai hàng này, cái điểm mà tương ứng với lại cái tần số 100 ấy là cái điểm cao nhất, đấy là tương ứng với lại cái tiếng click trên lâm sàng. Và đây là cái tiếp khớp mà giữa hai cái phần cứng, tức là xương với nhau, thì nó mới tạo ra cái tiếng to như vậy. And so this is the readout that we get from JVA. Đây là cái kết quả chúng ta nhận được từ cái thăm khám bằng JVA. If we look at the two images on the top row, on the left, we see very little damage. On the right, we see a lot more damage. Hai cái ảnh ở phía trên ấy, thì chúng ta thấy rằng là bên trái, cảnh bên trái là bệnh nhân không có tổn thương, trong khi bên phải là bệnh nhân có rất nhiều các cái tổn thương. And what we're looking at are the purple lines on the top two graphs. Và chúng ta nhìn vào cái đường màu tím ở hai cái ảnh bên trên. We take the data, let me go back. We take the data, as we can see, there's a lot of numbers in the middle. We take those numbers, we plug them into this chart, and we can get a diagnosis. And we can see all the different colored circles indicate different temporomandibular joint diagnosis. Thì chúng ta nhìn thấy là ở cái slide trước ấy là nó có các cái chữ, tức là có các cái thông số. Thì người ta lấy các cái thông số đó để người ta chuyển lên trên hai cái bản đồ này đây, tất cả các cái thông số này. Và tất cả các cái vòng tròn và các cái màu khác nhau ở đây nó tương ứng với lại các cái chẩn đoán khác nhau liên quan đến cái rối loạn chức năng thái dương hàm. This is based on how much energy does the instrument pick up, what is the patient's maximum opening, and the different frequencies of vibrations. Thì ở đây nó cho ra các cái thông số liên quan. Can you say it again, please? Okay, you can see it's on the left side, the total energy, the maximum opening, and the frequency. Thì chúng ta có thể nhìn thấy là trong cái ảnh bên trái ấy, chúng ta có thể cho chúng ta biết được các cái thông số liên quan đến cái total energy, tức là cái tổng cái năng lượng mà nhiều nhất, cũng như là cái tần số tương ứng. And so this is a blow up of what it looks like, and the numbers all correspond to the Piper scale of TMJ disorders. The 1, the 3, the 4B, and we'll talk about that in a second. But those are the different diagnoses and the different waveforms. Thì ở đây là các cái chẩn đoán khác nhau tương ứng với lại các cái thể mà rối loạn chức năng thái dương hàm khác nhau, và tôi sẽ giải thích tiếp theo. Now, this is the scale that we use. This is from Dr. Piper, and we can see from 1 to 5B that there are different pathologies to the joint. So, Doctor, why don't you go ahead and read these? Yes. Thì ở đây là các cái chẩn đoán khác nhau mà chúng tôi sử dụng chẩn đoán theo bác sĩ Piper. Thì là từ số 1 đến số 5 chúng ta sẽ có là gì? Cái 1 là cấu trúc là khỏe mạnh. Cái chẩn đoán thứ hai thì là có cái lỏng của các cái dây chằng, có tiếng kêu, có thể cộng trừ là có tiếng kêu khớp. Cái chẩn đoán 3 liên quan đến là di lệch địa đệm sang bên, ra ngoài. 3B là di lệch vào trong. 4A là cái 3A là cái di lệch của lồi cầu, của đỉnh lồi cầu thì đúng không? Đỉnh lồi cầu vào trong. 3B là ra ngoài. Cái 4A là giật địa đệm ra trước có hồi phục. Và 4B là giật địa đệm mà không hồi phục. 5A là có thủng địa đệm và cấp tính. 5B là có thủng địa đệm mãn tính, đã có cái bù trừ rồi, thích nghi rồi. So we get the diagnosis while the patient is in the chair, and treatment depends on diagnosis. Và như vậy là chúng ta hoàn toàn có thể chẩn đoán được cho những cái này cho bệnh nhân khi mà bệnh nhân vẫn còn đang ở trên ghế, và chúng ta sẽ có quyết định điều trị dựa trên cái chẩn đoán này.
The next technology is the EMG, the Bio-EMG3. Một cái kỹ thuật khác của cái phương tiện chẩn đoán khác nữa đó chính là cái điện cơ đồ. Ở đây chúng tôi dùng là cái Bio-EMG. And the EMG measures the amount of energy in microvolts of 4 sets of muscles: the masseter, the temporalis, the sternocleidomastoid, and the digastric. Thì cái điện cơ đồ này, cái EMG này nó đo cái cường độ năng lượng và của các nhóm các cái cơ nhai bao gồm là cơ cánh, cơ thái xương, cơ ức tầm trũng và cơ nhị thân. And so muscles that are tense have a lot of energy. Muscles that are relaxed have very little energy. Thì cái này nó đo cái cường độ theo đơn vị là microvolt, và khi bạn cơ mà được thư giãn thì cái cường độ điện nó sẽ ít, và nếu mà cơ nó bị cao cứng thì cái cường độ điện nó sẽ nhiều. Okay, so this is what we looked at before, showing different types of energy patterns. Và đây là cái hình mà chúng ta cũng đã từng nhìn thấy lúc nãy, là cái hình ảnh của cái điện cơ đồ. Okay, now we look at how we can check the teeth, and we use the T-scan. Đây bây giờ chúng ta sẽ xem, chúng ta dùng một cái kỹ thuật nữa, đó là cái cách chúng ta đánh giá cái tiếp xúc răng thông qua cái T-scan. The T-scan is a pressure measurement tool, and it measures every 1/100th of a second. Thì chúng ta thấy rằng là cái T-scan là nó đánh giá cái cường độ tiếp khớp giữa hai hàm, và nó đánh giá ở cái mức là 1% giây. The T-scan presents the data 3 different ways. We see the 2 arch forms in the middle, and then the graph across the bottom. Chúng ta thấy rằng là cái T-scan nó đánh giá và nó thể hiện ra hai cái dạng trình bày khác nhau. Một dạng là dưới dạng các cái cột, tức là cái biểu đồ cột ở bên trên, và ở dưới thì là cái biểu đồ đường. The graph, the vertical axis is percent of force, and the horizontal axis is time. Thì trong cái biểu đồ cột chúng ta thấy rằng là cái cột dọc thì là cường độ, và cái cột ngang thì là thời gian. And what we see on the graph is the patient bites down 3 separate times. Ở cái biểu đồ phía dưới chúng ta thấy rằng là bệnh nhân sẽ cắn vào 3 lần. Now, the 2 images on top are 1 moment in time when the patient is clenching their teeth together. Hai cái ở phía trên để cho thấy là các cái thời điểm khác nhau mà bệnh nhân có răng tiếp xúc với nhau. The 2 images show the same thing. On the right, we see a 3-dimensional view that looks like columns. On the left, we see a color-coded view, and the taller columns and the different colors are the amount of force. Thì hai cái ảnh ở phía bên trên ấy thì là hai cái cách trình bày khác nhau của cùng một cái biểu đồ thôi. Một cái thì là biểu đồ cột, một cái thì là dùng phốt màu, và nó cho thấy rằng là cái độ cao của cái cột hay là cái độ đậm của cái màu nó thể hiện các cái cường độ, các cái mức độ cường độ khác nhau. On the bottom right, we can see the color scale, where the blue is low force and the red is high force. Còn ở cái hàm biểu đồ ở hình dưới ấy, thì chúng ta thấy rằng là nó thể hiện cường độ thông qua cái đường màu xanh dương thì là lực nhẹ, màu đỏ thì là lực mạnh. What is important is the relative amount of force. Are all the columns the same size, or are there columns that are taller than others? Thì chúng ta thấy rằng là cái biểu đồ nó sẽ cho thấy rằng là cái mức độ đồng đều của cái cường độ lực này trên toàn hàm răng. Có hay không? On the left, okay, go ahead. Yes. On the left image, we can see that there is a red and white icon right in the middle. Chúng ta nhìn thấy cái ảnh ở bên trái ấy, thì chúng thấy nó có một cái cột, có một cái biểu tượng mà đỏ và trắng ở chính giữa. We can see that icon tells us the balance, and we can see that it's in the middle, so this patient is well balanced. Thì cái này nó thể hiện cái sự đồng đều thăng bằng hai bên,
Và trong cái hình này nó thể hiện rằng là ở bệnh nhân này là có cái sự thăng bằng. So with articulating paper, we can see where the contact is, but it's the stamp of the entire process, and we can't tell first, second, or third contact. Thì chúng ta thấy rằng là khi sử dụng cái giấy thử cắn, chúng ta sẽ biết được rằng là những đâu chỗ nào là các có cái điểm tiếp xúc cắn. Ngược lại với cái scan ấy, thì chúng ta còn được biết được các cái thông tin là cái điểm tiếp xúc nào là cái điểm tiếp xúc đầu tiên, cái điểm tiếp xúc nào là cái điểm tiếp xúc cuối cùng. So with the T-scan, we can see relative force, we can see sequence of contacts, we can see location on the teeth, and because we have images for every 100th of a second, we can watch the occlusion as a movie. Và chúng ta thấy rằng là với cái T-scan ấy thì chúng ta có ngoài biết được rằng là lúc nào người bắt đầu có và kết thúc điểm tiếp xúc, chúng ta còn biết được cường độ, cái mức độ của cái tiếp xúc ấy nó ở đâu, các cái gì tiếp xúc với nhau, và bởi vì là đây nó đo với cái thời gian rất là ngắn, tức là 0.01 giây là đã đo một lần rồi, cho nên là coi là chúng ta đánh giá được cả cái quá trình tiếp xúc động của bệnh nhân. Okay, so we can use the T-scan and EMG together. Và chúng ta có thể kết hợp để đánh giá cùng lúc cái điểm cơ đồ với EMG và cái T-scan. And we can tell we can tell how the teeth contacts change and how that affects the muscles. Và chúng ta sẽ có thể biết được rằng là cái tiếp xúc đang thay đổi thì nó ảnh hưởng như thế nào đến cái hoạt động của cơ. The idea is to have all the teeth balanced and all the muscles relaxed. Mục đích của chúng ta là sẽ có được tất cả các cái kích thước đồng đều của các cái răng cũng như là tất cả các cái cơ thư giãn nhất có thể. There's another instrument called the jaw tracker or the JT3D jaw tracker. Đây là một cái phương tiện thăm khám khác, người ta gọi là jaw tracker, tên của nó là VOJT 3D. You can see in the apparatus the patient is wearing, there are the components in the front that create a field. We put a small magnet on the mandible and we can track the mandible motion. Thì chúng ta nhìn thấy là cái phương tiện này ấy, thì là bệnh nhân có cái thành phần để nó gắn vào cái hàm dưới để mà có thể ghi nhận cái chuyển động của hàm dưới. And this is what the data looks like. We can look at how the mandible moves in different directions. We see two different patients here on each of these two images where it says VEL, that shows velocity. In the middle, we're looking at a frontal view of how the mandible moves. On the upper right, we see a sagittal view, and at the bottom, we see a view from above. Thì chúng ta thấy rằng là ở đây là cái kết quả nhận được của cái phương tiện thăm khám này về các cái, tức là cái hình đường vẽ của các cái chuyển động hàm dưới. Thì trên cái slide này là hai cái luồng chuyển động của hai bệnh nhân khác nhau. Chúng ta nhìn thấy là cái ảnh đầu tiên bên tay trái là ảnh, tức là nhìn theo chiều, ảnh bên phải là sagittal, ảnh bên trái là frontal, tức là nhìn theo chiều đúng ngang, và cái ảnh dưới cùng ấy là cái vận động của hàm dưới mà mình nhìn cái biểu đồ nó nhìn trên mặt phẳng bằng ngang. The left shows a normal patient with a wide range of motion, and the right shows a patient with pathology with a restricted range of motion. Thì cái biểu đồ ở trên bên trái là của một bệnh nhân mà bình thường, tức là cho thấy rằng là cái biên độ vận động hàm dưới của bệnh nhân là bình thường. Trong khi ở cái ảnh bên phải thì đây là một cái bệnh nhân mà có cái hạn chế vận động của hàm dưới. Okay, so digital occlusion, the main thing is that it's objective, quantifiable, and reproducible. Thì nó thấy rằng là cái việc đánh giá khớp cắn mà số hóa ấy, và cho phép chúng ta có một cái đánh giá khách quan, đo lường, tức là nó định lượng được và nó có tính lặp lại được.
Okay, now I know many dentists in Vietnam use TENS, and I don't use TENS. TENS has a lot to do with philosophy of jaw position. Some dentists believe jaw position should be determined by the muscles, and some people believe jaw position should be determined by the condyle. Tôi biết là có khá nhiều các nha sĩ ở Việt Nam thì sử dụng cái máy TENS như là một cái phương tiện của một chẩn đoán. Tôi thì tôi không có dùng nhiều, tại vì tức là hiện nay thì chúng ta sẽ thấy là có các cái chủng phái, có bác sĩ thì tin rằng là cái vị trí của hàm dưới ấy lại được xác định bởi cơ, còn một số bác sĩ thì lại nghĩ rằng là cái vị trí của hàm dưới ấy phải được xác định thông qua lỗ đầu. So when we TENS a patient, the condyle, as the muscles relax, the condyle moves down and forward. Thì chúng ta thấy rằng là khi mà bệnh nhân có sử dụng cái máy giãn cơ TENS này thì lúc đó cơ được thư giãn hoàn toàn và lỗ cầu nó sẽ được di chuyển xuống dưới và ra trước. Now, I recommend that we do not use TENS before diagnosis because it will mask the problem. Tôi mới khuyên là chúng ta không nên sử dụng TENS trước khi chẩn đoán ra vấn đề của bệnh nhân, vì chúng ta có thể sẽ bị lẫn lộn các cái vấn đề của bệnh nhân. Now, I know many of you use the BioTens from BioResearch. This is a 2-channel TENS, so you can work 2 different sets of muscles at once. Thì tôi biết là nhiều người có sử dụng, đây là một trong các cái mẫu hình của cái máy TENS để mà làm giãn cơ. Nó gồm có 4 cái điểm cực. Okay, so let's move on to using the technology together. Okay, Thế and nên so chúng we ta sẽ bước là chúng ta kết hợp tất cả các cái phương tiện kỹ thuật này với nhau. we do all of these tests that I just showed you, except for the jaw tracker, for all of our patients who have any TMD type symptoms. Thì chúng tôi sử dụng tất cả các cái phương tiện chẩn đoán mà tôi vừa trình bày với các bạn để mà chẩn đoán bệnh nhân, trừ cái phương tiện cuối cùng là cái jaw tracker, tức là cái mà để ghi biên độ vận động hàm dưới. And some offices do this for all patients. So in the last sentence, some offices do this for all patients. Okay. Once again, we don't need to read everything, but there are many different steps to doing a comprehensive TMD exam. And so we talked about all the different steps already. Thì chúng ta thấy rằng là đây là tất cả các cái bước chẩn đoán của bệnh nhân của tôi và tôi cũng đều đã giải thích rồi, đúng không ạ? Ở đây có thể nhắc lại từ cái tiền sử, ảnh chụp quan sát, thăm khám, đánh giá vận động hàm dưới, thăm khám cơ, và sau đó thì sử dụng các cái phương tiện như tôi vừa liệt kê, GBA, CBCT, EMG, tức là điện cơ đồ, T-scan, và tất cả cái này tôi đã trình bày rồi. Now we have to remember that TMD is not a final diagnosis. There are many different types of pathology. Tôi thấy rằng là nói rằng rối loạn chức năng thái dương hàm thì đấy không phải là cái chẩn đoán cuối cùng. Nó có rất là nhiều thể của cái TMD này. Okay, so we use the T-scan in all of our full mouth cases, whenever we're delivering a full mouth case or doing lots of dentistry. And these are the concepts that we want for all cases. Và chúng tôi cũng sử dụng T-scan cho tất cả các cái trường hợp mà chúng tôi cần phải phục hồi toàn hàm, tức là làm phục hồi toàn hàm. The main thing on this slide are the first 3 things, that all the teeth should come together at the same time. They should be equal, left, right, balance, and all of the interferences should be removed. Thì sử dụng để đảm bảo những trường hợp này, chúng ta phải đảm bảo 3 cái nguyên tắc của nó tốt cả, tức là tất cả các cái răng nó được chạm đồng đều và cùng lúc, và cái lúc nó phải đồng đều cả hai bên, và cũng như là nó không có cái gì cái cản trở nào. Okay, Dr. Nya, I will ask you to read this whole slide. These are all the different ways, all the different times in my office that I use a T-scan. Thì đây là các cái trường hợp trên lâm sàng mà ở phòng khám của ông ấy sử dụng
ứng dụng cái máy TIS scan và tôi sẽ thuyết lần lượt. Thứ nhất là sử dụng trong chẩn đoán. Thứ hai là trong trường hợp bệnh nhân có đau răng hoặc là có các cái tuyết khớp răng mà gây đau. Những trường hợp mà bệnh nhân có bệnh lý nha chu với cái tiêu xương chéo, tức là có tiêu xương chéo. Trong cái trường hợp mà cần phải phục hồi, tức là phục hình làm điều trụ răng hoặc là có làm cầu cố định. Trong cái trường hợp mà làm phục hình mà phức hợp giữa tức là cả trên trụ im lăng và trên răng tự nhiên. Trong trường hợp mà làm overdenture, làm hàm giả tựa trên implant, trong trường hợp mà làm phục hình ortho trên implant, trong rồi tất cả các cái trường hợp mà làm hàm giả áo lắp bán phần hoặc là toàn phần. Trong trường hợp bệnh nhân có thường thở khi ngủ, đeo khí cụ hấp, tức là cái khí cụ đẩy hẳn dưới ra trước. Trong trường hợp mà để kiểm soát cái tình trạng tiêu cổ răng, trong trường hợp mà để làm thăng bằng lại khớp cắn, tức là để loại bỏ đi các cái cản trở cắn, trong cái trường hợp điều trị và làm giảm cái thời gian nhả khớp, trong trường hợp mà để làm thăng bằng lại cái táng điều trị khớp, trong những cái trường hợp mà những cái táng mà cho các cái vận động trên thể thao, tức là các cái táng bảo vệ cho các bệnh vận động trên thể thao, sau khi điều trị chỉnh nha, và trong trường hợp mà chúng tôi hoàn tất những cái ca mà phục hình tuần hàm, thì đây là ông đã liệt kê tất cả các cái trường hợp vừa rồi là các cái trường hợp mà ông ấy đều sử dụng cái máy TIS scan để ông ấy đánh giá khớp cắn các bệnh nhân của TIS scan. Now, orthodontics, after orthodontics is very important. We have looked at every patient in 5 years who finished with the orthodontist, and 100% did not have a good bite. Thì tất cả các bệnh nhân mà sau điều trị làm chỉnh răng ấy, trong vòng 5 năm ấy, chúng tôi sẽ có đánh giá cái khớp cắn trên cái TIS scan này. Okay, let's put this all together. Okay. Thế bây giờ đến cái bước là chúng ta sẽ Okay, so the Bio-JVA is mostly used in diagnosis, but also at the very end of treatment. Thì cái phương tiện Bio-JVA, tức là cái joint vibration, tức là cái rung của khớp ấy, thì chúng ta sử dụng ở cái bước đầu tiên là cái bước chẩn đoán. Khi mà cái kết thúc cái chẩn đoán, kết thúc cái điều trị rối loạn chức năng hài dương hàm. What is very important is the joint healthy to do dentistry? Also, this will tell us, can we treat the patient by removing enamel or do we have to build up the teeth? Thì sử dụng cái GVA này cũng cho phép chúng ta đánh giá được rằng là liệu cái khớp hài dương hàm này nó có khỏe mạnh để cho chúng ta làm các cái điều trị về răng cho bệnh nhân hay không, và nó cũng cho chúng ta biết được rằng là với cái tình trạng răng này ấy, thì là chúng ta nên mài chỉnh khớp cắn, tức là làm mài bớt khớp cắn đi, hay là chúng ta nên thêm vào. Also, for my TMD patients, if I make a splint, what kind of splint? Can I make them an anterior deprogrammer? The JVA will tell me. Và cái Bio-JVA này nó cũng sẽ cho tôi biết được rằng là nếu như bệnh nhân có rối loạn chức năng hài dương hàm thì tôi nên sử dụng loại nắng nào. Ví dụ như chỉ là cái loại anterior deprogrammer, tức là chỉ là để làm deprogram, tức là làm gọi là gì nhỉ? Tức là để làm mất cái nhớ của cái hàm răng phía trước hay không? Hay là một cái loại nắng khác? Okay, for the T-scan, we use this in diagnosis, in treatment, and in finishing our cases. Thế còn với cái T-scan thì tôi sử dụng ở những bước nào? Tôi sử dụng cho tất cả các cái trường hợp chẩn đoán, các cái điều trị và các cái trường hợp mà hoàn tất các cái ca. Okay, we can use this as a pre-treatment reference. We can create an occlusion where the teeth come together at the same time, and we can create balance.
Chúng ta sẽ sử dụng nó như là cái tham chiếu trước điều trị để xem rằng là để điều chỉnh tất cả các khớp cắn cho nó thăng bằng và đồng đều nhau. It tells us if a filling is too high or too low. Nó sẽ cho chúng ta biết rằng là cái tiếp khớp này nó có bị quá cao hay là quá thấp hay không. It helps to find places that patients are uncomfortable. Nó cho chúng ta biết là chỗ nào là chỗ bệnh nhân sẽ cảm thấy khó chịu. And we use it in treatment and with dentistry and with splints. Chúng tôi sử dụng cái T-scan cho các cái điều trị về răng và cho các cái điều trị về màng. Okay, the bio-EMG, we use it mostly in diagnosis, but also at the end. Thế còn cái phương tiện bio-EMG, tức là cái điện cơ đồ, thì chúng tôi sử dụng đầu tiên là để chẩn đoán, và thứ hai là để chúng tôi quyết định cái thời điểm kết thúc điều trị. If patients are uncomfortable, it can help to make the muscles relax. Khi mà bệnh nhân được thoải mái thì nó sẽ giúp cho cái cơ được relax, được thư giãn. Some dentists use EMG to find anterior vertical dimension. Một số các cái nha sĩ thì sử dụng cái điện cơ đồ này để xác định cái chiều cao cần cắn dọc nữa. It is most important to show us when we are finished. Will the patient be comfortable or will the patient have muscle tension? The EMG will tell us. Thì cái điểm quan trọng nhất của cái điện cơ đồ này, của cái EMG này là nó cho chúng ta thấy rằng là lúc nào chúng ta có thể điều trị, tức là ở cái điểm nào thì là bệnh nhân đã được thư giãn rồi, và ở điểm nào hoặc là bệnh nhân vẫn còn đang có căng cơ, co cứng cơ. Okay, and we use the EMG together with we use both EMG and T-scan together. This is the flow chart that I use for my TMD diagnosis. Và chúng tôi thường là sử dụng điện cơ đồ EMG và T-scan với nhau. Và đây thì là cái chart của tôi, tức là cái biểu đồ mà tôi sử dụng các cái phương tiện này trong chẩn đoán các cái bệnh nhân mà có bệnh lý rối loạn chức năng thải răng hàm. What we see at the top is that we use CT, EMG, JVA, and T-scan at our first visit. Các bạn có thể thấy là ở cái đầu tiên ở trên đỉnh ấy, thì là chúng tôi sử dụng các cái phương tiện sau: CT này, CT này, điện cơ đồ EMG này, cái JVA tức là cái giúp vu khớp, và cái T-scan là cho tất cả các bệnh nhân ở first visit, tức là cái lần khám đầu tiên. We get a diagnosis. Is there joint pathology or no pathology? Thì chúng tôi sẽ ra được cái chẩn đoán là liệu bệnh nhân có cái bệnh lý nội khớp hay là không. And then we use the EMG and T-scan together if we make any kind of splint or if we do any occlusal therapy. Và sau đó thì chúng tôi sẽ sử dụng kết hợp EMG và T-scan cho bất kỳ những trường hợp nào mà chúng tôi điều trị bằng màng, hoặc là chúng tôi điều trị mà thay đổi khớp cắn. Okay, I'm gonna skip this section. One second here, sorry. Okay, I'm gonna go move to some clinical cases. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi xem một số các cái trường hợp lâm sàng cụ thể. Sorry, my computer is too fast for me. Yes. Okay, we're going to move to some clinical cases. Okay, patient number 1 is female, 35 years old. She has rare headaches. She has occasional muscle tension, and her chief complaint is her bite doesn't feel right. Thì bệnh nhân đầu tiên ở đây là bệnh nhân nữ 35 tuổi. Bệnh nhân thì hầu như rất hiếm khi có đau đầu, thỉnh thoảng thì có căng cơ ở mặt. Và cái hạn kiểm chính của bệnh nhân ấy là răng chạm vào nhau, cảm thấy không đúng lắm. This is her JVA. Đây là cái kết quả GPA của bệnh nhân, tức là cái joint vibration này. The pink line on top is the right
side, and the pink line on the bottom is the left side. Cái đường màu tím ở bên trên đây là khớp bên phải và cái đường màu tím phía dưới là khớp bên trái. We can see that there is more damage to the left side than the right side. Có thể là có nhiều tổn thương khớp ở khớp bên trái hơn là bên phải. Remember, her chief complaint was her bite didn't feel right. Cho nên nhớ cái than phiền chính của bệnh nhân là bệnh nhân cảm thấy là răng chạm nhau không đúng lắm. And so we looked at this graph, and what we do with the JVA is we select which of these elements do we want to look at. And so you can see on that same graph, I put these 3 boxes around one set of vibrations. Thì trên cái kết quả GPA này chúng ta sẽ phải xem là bệnh nhân sẽ có vấn đề ở đâu. Ở đây tôi lựa chọn 3 cái box đầu tiên của cái GPA này. The green line shows the mandible position. It goes from up, down, up, down, up, down, or open, closed, open, closed, open, closed. Cái đường màu xanh ấy cho thấy cái di chuyển của hàm dưới nó hám. We can see that these 3 images I picked are where the slope is going down or where the mandible is opening. Có thể là 3 cái hình mà thầy vẽ thì là nó đúng với lại là lúc tức là cái đường mà độ dốc nó đi xuống nó đúng với lại há của hàm dưới. And so we picked another set of graphs, which are where the mandible is closing. This is a different set of events. Thì chuyển sang cái set tiếp theo thì đây là cái lúc mà cái hàm dưới nó. So she has something happening as she opens and something happening as she closes, both on the left side. Thì như vậy là vì là cả ở thì há lẫn thị ngập thì đều có chuyện gì đó ở cái khớp hàm răng hàm bên trái. And so we look at all the numbers that we get. We look at the forms. We look at the frequency, which is on the bottom, and we get a diagnosis of normal on the right and partial displacement on the left. Thì nhìn vào các cái số liệu ở đây với các cái tần số của thanh ấy, của âm thanh nữa ấy, các cái số liệu ở đây thì chúng ta có thể ra được cái chẩn đoán là ở bên phải thì là khớp bình thường. And on the left, what is the diagnosis? The left is partial displacement with reduction, or Piper 3A. Thì ở bên trái ấy, thì là cái trận địa đệm bán phần và có hồi phục. Okay, now here is her T-scan. And what we're looking at for her is, if we look at the graph, in the middle, where everything is horizontal, that's where she's clenching her teeth together. And on the right, where things move, that's her excursion. Thì đây là cái hình ảnh của cái T-scan. Thì nó thấy rằng là khi bệnh nhân mà cắn chặt hai hàm, đến chặt hai hàm ấy, thì là lực cắn hai bên là không khác biệt quá nhiều. Nhưng mà khi hơi di chuyển thì cái phía bên phải là có cái khớp khớp nhiều hơn. This is where she's biting in maximum intercuspation. Thì đây cái ảnh bên trái là khi mà cắn ở đường tối đa. We can see the left second molar has far more pressure than all the rest of her teeth. Chúng ta có thể nhìn thấy là ở cái cắn ở núi tối đa này ấy, thì cái răng bảy hàm trên cái răng bảy bên trái ấy là nó chịu được nhiều nhất. If we look at the red and the green bars, it says we are 62% on the left and 38% on the right. Nếu như chúng ta đặt cái tỷ lệ người ta phân chia phân bổ giữa hai bên, chúng ta thấy rằng là bên trái là chịu được 62,5%, bên phải chỉ có 37%. Now this shows us the maxilla, and I've put the tooth numbers up on the chart so you can see what the teeth are. Chúng ta nhìn thấy đây là cái hàm trên là chúng ta có cái số của răng ở đây thì chúng ta sẽ biết là cái răng nào là cái răng sử dụng. So when she bites down, she's not in balance, and the second molar is too forceful. Như vậy khi bệnh nhân cắn lồng mũi, cắn chặt hàm ấy, thì là cái lực cắn nó không hoàn toàn đồng đều, bên trái nó thì chỉ nhiều hơn và đặc biệt là cái răng hàm, răng hai bảy. So I asked her
to grind her teeth to the left side, to do a left lateral excursion. Khi yêu cầu bệnh nhân là trượt hàm dưới sang bên trái. Now she's moving to the left. We can see that that second molar is still in the way. If we look at the red and white icon on the left, we can see it's moved to the left. So in her excursion, that second molar is her primary guidance. Thì chúng ta thấy rằng là đây là cái biểu đồ mà khi bệnh nhân di chuyển hàm sang bên trái thì có thể thấy rằng là cái lực cắn ở bên trái tất cả là nó nhiều hơn, và cái tỷ lệ chúng ta đặt ở bên dưới là bên trái là cái tới 87%. Now we want our patients to have cuspid guidance, and she has molar guidance. Đây thấy rằng là lực chủ yếu cũng lại ở cái răng hàm lớn. Thế nên là chúng ta mong muốn khi di chuyển sang bên là chúng ta có hướng dẫn của răng nanh, nhưng ở đây bệnh nhân này lại là hướng dẫn từ răng hàm lớn. And so here's where she ends up, and she never gets onto her cuspid. She has a group function occlusion. Và khi mà kết thúc của cái vận động sang bên trái này ấy, thì là bệnh nhân kết thúc bằng cách là hướng dẫn nhóm. And here we see her EMG, and there's a lot of muscle energy. Và đây là cái điện cơ đầu của bệnh nhân, chúng ta có thấy là bệnh nhân cầm cái cơ cao rất là nhiều, tức là cần rất là nhiều năng lượng. And here she's going to the right, and so she's biting down. You can see all of her teeth are coming together, but the second molar is still more forceful. Đây là cái chuyển động đưa hàm sang bên phải của bệnh nhân. Thì chúng ta thấy là trong cái chuyển động đưa hàm sang bên phải, tất cả các cái răng đều chạm khớp, nhưng mà ở cái răng hàm bên trái vẫn là bị nhiều nhất. Sorry, can you wait one moment, please? Because we have some problem with sound for the participants. Okay, so well, I'll say again, we're looking at a right excursion, and we can see even when I translate, people cannot hear me well. Okay. So, yeah, I'm checking with the technician here. Có cách nào mà các bạn đang tham nghe chị nói ở đây cái mic của mình? Đó không biết là bạn trắng vào cái là nói rất là rõ. Các bạn thấy Thật ra thì chỉ cần một mic của anh là nghe rõ thôi. Chị hỏi là các bác sĩ có nghe rõ hơn không ạ? Bây giờ rõ rồi phải không ạ? Dạ vâng, thế chúng ta có thể tiếp tục. So are we back? Yes, it's okay now. Okay now. Okay, so in this image, we're looking at a right lateral excursion, or actually this is when the patient is biting down, and we can see that there's still a lot of pressure on the second molar. We can see the taller columns. Thì chúng ta thấy rằng ở đây là cái biểu đồ của cái bệnh nhân khi mà chuyển động hàm sang bên phải, thì ngay cả cái chuyển động hàm sang bên phải này chúng ta thấy rằng là cái răng hai để của bệnh nhân vẫn là chịu nhiều cái lực nhất. Here's her excursion, and we see she has some guidance on the right, but that second molar is still in the way. Thì chúng ta thấy rằng là đây là cái biểu đồ của cái hướng dẫn cắt của bệnh nhân có hướng dẫn ở bên trái, nhưng mà vẫn có cái răng hai để nó tham gia vào trong cái chuyển động sang phải. Now she finally ends up on the 142, so she finally ends up on the premolar. She has no cuspid guidance. Và cái kết thúc của cái chuyển động này á, là bệnh nhân có hướng dẫn cắn sang bên phải là của răng hàm nhỏ, và răng nanh không hề tham gia hướng dẫn cắn. And here's her EMG. It's hard to see, it's on the very right, but this is the same thing, showing that there's a lot of muscle energy because the teeth are in the way. Cái điện cơ đầu của bệnh nhân cũng cho thấy là do phải hoạt động rất là nhiều. So what have we learned from just these technologies? That her diagnosis is that she has partial disc displacement on the left side. She has very heavy molar contact on the second molar.
She has long disclusion time. She can't get off of her molars, and she has a lot of left side muscle tension. Thế thì cái chẩn đoán của bệnh nhân ở đây là gì ạ? Là từ GBA chúng ta sẽ có cái chẩn đoán là bệnh nhân có cái trận địa đệm bán phần có hồi phục. Thông qua CT scan thì chúng ta có thể thấy là bệnh nhân có cái thuyết khớp mạnh ở bên trái trong mọi cái vận động của hàm dưới và có cái thời gian giảm khớp kéo dài. Và trên cái điện cơ đồ EMG thì có thấy rằng là bệnh nhân là có bị tăng các cơ, đặc biệt là cơ cẳng bên trái. So she has a filling on the left that is too high, that is causing muscle tension, joint damage, and bad occlusion. Và như vậy là gì, là bệnh nhân có cái tiếp khớp cao ở cái răng hàm lớn bên trái và nó dẫn tới là có cơ dẫn tới cái tổn hại về khớp và cái cảm giác khó chịu của bệnh nhân. So based on what we found, we recommend to treat her by fixing her occlusion. Và dựa trên những cái phát hiện này thì chúng tôi khuyến cáo trong cái chiều điều trị đối với bệnh nhân là cái điều chỉnh khớp cẳng. Okay, let's look at patient number 2. Female, 65 years old. She has many headaches. She has a lot of muscle tension. She has a lot of neck tension, and she is a nighttime bruxer. Thứ hai là một bệnh nhân nữ 65 tuổi, thường xuyên có đau đầu, lúc nào cũng có căng cứng cơ ở mặt và ở cổ. Và bệnh nhân này thì có nghiến răng ban đêm. Now she's had a previous therapy, occlusal therapy. She's worn an anterior splint, but she still complains of her jaw popping and clicking. She feels a lot of muscle tension at this particular visit. And when I palpate her jaw, the joint like pops out to the right side. Thì bệnh nhân này đã từng có cái điều trị về khớp cẳng trước đó rồi và vẫn hiện đang đeo cái màng mà để làm implant, tức là làm nhà khớp phía trước. Và cái tham điểm chính của bệnh nhân là bệnh nhân có tiếng kêu khớp, tức là tiếng click và tiếng pop, và bệnh nhân cảm thấy ở cơ rất là căng. Và ở cái buổi khám đầu tiên, buổi khám chẩn đoán đầu tiên ấy, thì chúng tôi thỉnh thoảng cảm giác như là cái khớp hay răng hàm bên phải của bệnh nhân ấy là bị chật ra bên ngoài. So here is her JVA. Thì đây là hình ảnh của cái GBA của bệnh nhân. Now, when we do a JVA, we ask the patient to open their mouth, and then when they close, we ask them to tap their teeth together. So we say open, tap, open, tap, open, tap. Khi mà chúng tôi cho bệnh nhân thăm khám GBA thì chúng tôi yêu cầu bệnh nhân há miệng và bằng ngậm, nhưng bằng ngậm tức là cho răng cắn để tạo tiếng kêu, gọi là tap tap. Cho bệnh nhân cắn để tạo ra tiếng kêu. So the lines, the pink lines at the top of the green curve shows us the teeth tapping together. Thì cái đường màu xanh ấy và cái đỉnh của cái đường hình xin màu xanh ấy là nó liên quan đến lúc mà các cái răng nó chạm với nhau. But we can see on the left, which is the bottom, there are other events happening. Thì chúng ta nhìn thấy là cái đường màu. And there's something really big right in the middle. Có cái chuyện xảy ra, chuyện rất là quan trọng. So first we looked at the events as she's closing her mouth. You can see we put the 3 boxes around where the green line is going up. Thì chúng ta nhìn thấy ở 3 cái hộp đầu tiên trong cái thì ngậm miệng. And what we see is that from the bottom right, that the left side is damaged, and there's a big click right in the middle, the big purple line right in the middle image on the bottom. Thì chúng ta nhìn thấy rằng là ở cái đường phía dưới từ con gốc này nó là bên trái ấy, thì ngay chính giữa thì là chúng ta có cái đường của tính nó rất là cao, tức là từ cái tiếng click. Now, if you look at this graph at the bottom where it says 6.0 and the purple box, you can see on the bottom graph, there's a very large event, very large, thick purple band. Thế thì thấy ở đây ở tương ứng với cái điểm 6.0 ấy thì ta có cái có một cái sự kiện thì xảy ra, tức là có cái ghi dấu rất là đậm ở đây ở cái góc này rất là bên trái.
Now, because it's happening at the very bottom of the green curve, it's happening when she has her mouth open. Và nó xảy ra tương ứng với lại cái đáy của cái hình sim màu xanh này, tức là tương ứng với lại cái vị trí há miệng của bệnh nhân. And we can look at the curve on the bottom and we see there's a big spike on the left side, right where it says 300, and there's a dotted line. Thì chúng ta nhìn thấy các cái số liệu tương ứng ở đây của cái góc thái dương hàm bên trái, nó tương ứng với lại cái đỉnh của cái tần số. This shows us that when she opens, she's touching the bone of the condyle is touching the bone of the eminence. Thì nó có nghĩa rằng là khi bệnh nhân há miệng tối đa ấy, thì cái lồi cầu nó chạm với lại cái lồi củ của thái dương và nó tạo ra cái tiếng kêu này. So her diagnosis is that on the left side, she has partial disc displacement, but she also has early degenerative joint disease. Thì cái chẩn đoán của cô ấy là ở cái góc thái dương hàm bên trái, cô có cái chẩn đĩa đệm bán phần, nhưng đồng thời là có cái dấu hiệu của cái thoái hóa khớp sớm. And the right side test as being normal. Bên phải, cái góc thái dương hàm bên phải thì cái test nó bình thường. But remember, I could feel the condyle moving on the right side. Chúng ta nhớ là lúc tôi thăm khám thì tôi cảm nhận được là cái góc thái dương hàm bên phải nó chuyển động ra ngoài. So the left side, when the disc displaces, it pushes the mandible to the right, and I can feel the right side condyle moving. Thì đó là khi mà ở bên trái cái đĩa đệm nó bị chật và nó đẩy cái vận động hàm dưới sang bên phải, và tôi bên phải có cảm nhận cái lồi cầu nó đi ra ngoài. The patient thought she had a right side problem, but it was really a left side problem. Như vậy là bệnh nhân thì nghĩ rằng là bệnh nhân có vấn đề ở khớp bên phải, nhưng vấn đề thực sự lại là do cái khớp bên trái. Now this is her T-scan, and this is where she's closing in maximum intercuspation, and we can see that both of her second molars are very forceful. Thì đây là cái hình ảnh T-scan của bệnh nhân. Và chúng ta phải nhìn thấy rằng là ở cái răng hàm lớn cả hai bên thì đều chịu rất là nhiều lực cắn. And the 7 teeth on both sides have very tall columns. Cho nên thấy rằng là cái răng 17 là nó có cái màu đậm. Now here she's moving to the left, and we can see she has a group function with a balance to the left and a balancing interference on the right. Thì trong đây là cái chuyển động sang bên trái, đưa hàm sang bên trái của bệnh nhân, và ở đây thì bệnh nhân có cái hướng dẫn nhóm. And here she ends up on her cuspid. Và kết thúc của cái vận động đưa sang trái là bằng cái hướng dẫn của răng nanh. So even though she has joint damage, she has cuspid guidance to the left. Như vậy là mặc dù là có tức là có tổn thương ở khớp thái dương hàm bên trái, nhưng mà bên trái bệnh nhân vẫn có hướng dẫn cảm răng nanh. Here's her EMG, and what we can look at is a lot of energy in the middle. But if we look at the left side and the right side, we can see that she has a lot of muscle tension as well. The lines are relatively thick. Thì trên cái EMG cũng có thấy rằng là cái căng cơ rất là nhiều ở cái vùng giữa và ở cả hai bên trái và phải. And here she's moving to the right. Đây là cái hình ảnh khi mà bệnh nhân đưa hàm sang phải. And we see the 2-7 tooth is still in the way. Thì chúng ta thấy rằng là cái răng số 27 của bệnh nhân vẫn tiếp khớp và vẫn có chạm lực khi mà bệnh nhân đưa hàm sang bên phải. She's moved further to the right, but the left side is still in contact. Di chuyển sang bên phải nhiều hơn, nhưng mà răng bên trái vẫn có chạm. But then she ends up on her cuspid. Và bệnh nhân kết thúc cái vận động sang bên phải bằng cái hướng dẫn răng nanh. And we see, this is what I showed you before, and we can see that she still has cuspid guidance. So what do we learn is that she has some damage to the jaw on the left side. Và như vậy thì bệnh nhân trên cái điểm cơ đồ cũng phải bệnh nhân cũng có cái quá hoạt động của cái cơ. Và như vậy thì các cái thăm khám này cho chúng ta thấy rằng là bệnh nhân có cái tổn thương ở khớp bên trái.
So we know she has some early degenerative disease on the left side TMJ. Và như vậy chúng ta biết được rằng là bệnh nhân này có cái tổn thương thoái hóa khớp sớm ở lớp thái dương hàm bên trái. Now the T-scan shows she has very heavy posterior contacts when she closes, but she has cuspid guidance and her occlusion is working well. Trên T-scan thì cho chúng ta thấy rằng là bệnh nhân có cái tiếp xúc rất là mạnh ở các cái răng sau khi mà bệnh nhân động miệng. Nhưng mà bệnh nhân vẫn giữ được cái hướng dẫn răng nanh ở cả hai bên. Now, the EMG shows that overall, and she has general muscle tension, and she came in and said that her face felt very tense when she came in for the visit. Và EMG thì cho chúng ta thấy là bệnh nhân có các cơ trên toàn bộ cái hệ thống cơ. Và chúng ta biết rằng là cái lý do bệnh nhân thăm khám cũng là như vậy. Bệnh nhân thường xuyên cảm thấy là co cứng cơ. Now, as far as what I would do for her is, I want to maintain her posterior vertical because there's damage to the TMJ. Thì như vậy thông qua cái chẩn đoán này thì cái dự kiến điều trị của chúng tôi sẽ bao gồm thứ nhất là chúng tôi sẽ phải giữ cái chiều cao tầm 8 dặm ở phía sau. If I wanted to do major dentistry, I would treat her by building up the anterior to take the pressure off the posterior. Và nếu như mà tôi muốn điều chỉnh các cắn của bệnh nhân này ấy, thì tôi sẽ phải là các căng ở các cái vùng răng trước để giảm cái giảm tải cho các cái vùng răng sau. Now, because she has so much muscle tension, I would recommend a full coverage splint and then balance it with the T-scan EMG. Và bởi vì bệnh nhân có cái co cứng cơ rất là nhiều nên là tôi cũng khuyến cáo là bệnh nhân nên có cái điều chỉnh bằng máng trước đó, máng là máng phủ toàn mặt nhai và sẽ được điều chỉnh thăng bằng thông qua cái check trên T-scan và EMG. Now, I covered a lot of material tonight, so I wanted to make sure I left some time for questions. And so I think we have a few questions. Dr. Nya, do you see any questions in the texts? Yes. Thì tôi nghĩ là tôi cũng đã nói khá nhiều vấn đề chung nhất liên quan đến cái rối loạn chất lạc thái dương hàm. Và bây giờ tôi nghĩ là sẽ dành một chút thời gian cho các câu hỏi. Thì bây giờ bác sĩ Nga sẽ đọc cái câu hỏi mà các anh chị. Chứ các anh chị đặt câu hỏi vào cái mục Q&A ạ. Đừng ghi vào một chat. Em mở Q&A cho chị. And so what questions? Anh chị Trường có thể bật ở đây. Okay, I see one question that says, reason to not use TENS to treat DMD, and when should we use TENS? And so let me start by saying, I don't use TENS, so I can't tell you what I do, but I know dentists who do. And so the dentists who like to use TENS like to work in a jaw position where the mandible is in a relaxed position. And then Dr. Nya, I want to give you time to translate. Yes. Thì câu hỏi của bác sĩ là tại sao không dùng TENS? Có trường hợp nào ông nghĩ là nên sử dụng không? Nếu bảo là vì ông không sử dụng nên ông ấy không khuyên được là trường hợp nào. Thì ông ấy cũng hiểu cái lý do mà các bác sĩ khác sử dụng TENS là bởi vì các bác sĩ muốn đặt cái vị trí hàm dưới, tức là muốn xác định một cái vị trí hàm dưới lý tưởng ở cái tình thế là cơ đã được thư giãn hoàn toàn. Đấy là cái phương tiện để xác định cái vị trí hàm dưới. If you work in a TENS jaw position, then you need to use TENS to take your bite registration, and you would need to use TENS to help patients get comfortable if they're tense. Nếu mà sử dụng TENS, tức là cái máy giãn cơ đấy, thì các bạn sẽ phải sử dụng TENS để chúng ta ghi cái dấu cảm xúc của bệnh nhân, và cũng như là phải sử dụng TENS trong cái quá trình để giúp cho bệnh nhân cảm thấy thoải mái. Now, there's a doctor in Calgary, Canada, that recommends that if you are using TENS to create your bite, that when you balance your splint, you use ultra low frequency TENS to get the mandible to pulse.
and use that to balance your bite. Thì bác sĩ Cagliari ở Canada ấy, thì ông cũng có khuyên rằng là khi chúng ta dùng TENS để chúng ta lấy dấu cắn để mà làm màng, tức là để nó xác định cái vị trí gọi là lý tưởng của hàm dưới ấy. Thì trong cái quá trình điều chỉnh màng, điều chỉnh thăng bằng màng, chúng ta cũng phải sử dụng TENS. But once you have your new occlusion in prosthetics, or you have your new occlusion in a splint, you can do your closure T-scan using the T-scan and TENS together. I recommend you still look at excursions, but you do the ultra low frequency TENS first with your splint or your prosthetics and the T-scan together. Thì một số các bác sĩ thì có thể sử dụng cả TENS khi mà để đánh giá khớp cắn, khi mà làm tạo hình cho bệnh nhân. Thì tôi cũng khuyên là nếu mà dùng như vậy thì chúng ta phải kết hợp, tức là cả cái TENS và cái T-scan. Okay, any other questions? Bây giờ một câu hỏi khác. Yeah, the questions I see are in Vietnamese, so I can't read them. Xin hỏi là EMG phải không ạ? Thì bác sĩ Nguyễn Văn Dương có hỏi là xin hỏi làm T-scan cùng lúc với điện cơ đồ phải không ạ? Liệu cho mình xin phép hỏi lại ý của bác sĩ Dương, có nghĩa là hai cái này cùng lúc với nhau hay là trong cùng một buổi thăm khám? Chắc là cùng lúc với nhau đúng không ạ? Thì mới hỏi Dr. Green, Yes. another question is you do the T-scan and EMG at the same time. I use them separately, but I do it together. So I do a number of EMG tests, but I also do in diagnosis the T-scan and EMG together. In treatment, Yes, I just use the T-scan alone. At the same time means they got electrode for EMG and they buy it on T-scan. No, just do at the same visit, for example, but not at the same time. Well, I use them at the same time for diagnosis, and I use them at the same time when I finish my cases, but I use the T-scan alone during treatment. I see. Vâng ạ, thì trả lời câu hỏi này thì là như thế này, tức là ở cái bước chẩn đoán đầu tiên thì là ông ấy sẽ dùng cả T-scan và EMG cùng lúc với nhau, tức là một lúc vừa có bắn điểm cực và vừa cắn này, đấy, và cái lúc kết thúc điều trị. Thế còn trong quá trình điều chỉnh thì ông ấy chỉ dùng T-scan thôi. Câu hỏi tiếp theo là so với MRI thì độ nhạy và độ đặc hiệu của GPA là bao nhiêu? So next question is comparing to the MRI, the sensitivity and the reliability of GPA. How much is this comparing to the MRI? I'm sorry, I don't know if I understand the question then. Though you talked about Compare the result from GPA yes. and from MRI. For diagnosis. I don't know price, but for JVA is what tells me my temporomandibular joint diagnosis. Yes. And so for me, it's very important. I think that from your clinical cases, you can diagnose that there is a partial this. Okay, so for legal, you also can diagnose. So from okay, this. so for legal, I need to have, for legal reasons, I need to have imaging and a radiologist read it. The JVA gives me a suggested diagnosis,
but between the imaging and the JVA, I can come up with a diagnosis for the patient. But the three different technologies measure three different things, and we use them all to measure together. So when you have diagnosis of this displacement from GVA, do you recommend the patient to have additional MRI or not? Okay, so the question is, if I see people that have disc displacement with JVA, and then the rest was, how do I treat them? Is that what you're asking? No, Or- if you diagnose from GVA that patient have this displacement, so do you send them to have an additional MRI or not? Okay, so in the US, MRI is very expensive, and patients don't want to do it. Now, in our office, we have a CT. So we do a cone beam CT for everybody. And so we do that to begin with. Now, we recommend MRI, but many patients don't want to spend the money. And so we work with the CT, the radiologist report, and the JVA, and we can come up with a diagnosis. And how reliable the diagnosis from GVA comparing with the It's MRI? very reliable. The correlation is 90-something%. Okay. Thì để trả lời câu hỏi của bác sĩ về cái đánh giá độ nhạy và độ đặc hiệu của GVA so với MRI thì câu chuyện kết luận cuối cùng là cái GVA cái độ đặc hiệu nó khá là tốt, tức là nó tương đối đến hơn 90%. Tại vì là mình có hỏi kỹ giáo sư ấy là giả dụ như lúc nãy trên cái ca lâm sàng của ông ấy từ cái GVA ông ấy chẩn đoán được rằng là có chẩn địa đệm bán thần chẳng hạn, thì liệu khi chẩn đoán như vậy rồi ông có cần phải cho bệnh nhân đi chụp MRI để mà khẳng định chẩn đoán hay không? Thì ông nói là ở Mỹ cái MRI nó rất là đắt, cho nên là cái bệnh nhân của ông ở phòng khám của ông ấy thì là ông ấy đã chụp CT scan và cái GVA là ông ấy thấy đủ, và ông nói rằng là như thế là ông có thể chẩn đoán được tới 90%. Now, I want to say something, and I don't know if Dr. Lin wants to make a comment, but I don't know how dentists charge patients in Vietnam, but it's important that patients pay for this service, that you charge patients for this service, and because it costs money to buy the technology, that you need to be reimbursed. And so it's important for patients to know that you're doing something different that nobody else is doing. Yes, yes. Thì ông cũng còn nói thêm đó là tôi không biết là ở Việt Nam thì cái cách mình thăm khám bệnh nhân như thế nào, nhưng mà ở bên Mỹ thì tức là chúng ta phải cho người ta thấy rằng là mình có cái sự khác biệt và nó có đáng đồng tiền. Another question, ngoài các thủ tục trên thì thầy cho hỏi thêm lồi cầu đồ có được ứng dụng trong chẩn đoán và điều trị cảm khớp không? Another question is beside all those technology that you have mentioned, do you use axiography in diagnosis and treatment for occlusion adjustment? So were you asking about a different technology or the same technology? No, another one, the axiography. I'm not familiar with isoography. Like, Thì thầy có nói là thầy không có sử dụng cái lưỡi cầu đồ này. and we may call it something different. I don't know that term. Anh có câu hỏi. Dạ vâng ạ. Thế thì anh hỏi, xin hỏi em hỏi ông giáo sư là trong cái mô hình tổ chức của các khoa trong một cái bệnh viện hoặc là trung tâm chuyên điều trị răng hàm mặt ở Mỹ thì có một cái bộ phận nào chuyên điều trị về loạn răng khớp hàm chân hàm và cấp khoa đơn nguyên không là một. Thứ hai nữa là lộ trình điều trị trung bình của một bệnh nhân, như là cái ca thứ hai ông ấy vừa mới sâu đấy, nó cả tất cả nhiều vấn đề, cả cơ cả cái thì thứ nhất là thời gian điều trị bao nhiêu, và
hiện nay kinh phí là rất nặng và còn nữa là cái số lượng của bệnh nhân bây giờ nhiều hơn so với cái bệnh chung về bạn. So our director of hospital have a question for you. 3 questions actually. The first one is in the structure of hospital in the US. Do you have independent department for managing TMD patients? Not in hospitals, but in some dental schools. Uh-huh. Most US physicians don't know anything about TMJ. Okay. Yeah, so it's done in dental schools and some independent learning places like the Las Vegas Institute or the Pankey Center or those kinds of places. But it's in the universities. So the problem is in the universities, people are not using the technology very much and they can't agree on what to teach. So it's a very difficult thing now, teaching occlusion in the university in the US, because it's very political. Thì để trả lời câu hỏi đầu tiên của giáo sư Bình Mỹ ạ, thì ông nói là ở bệnh viện thì không có cái đơn nguyên riêng, nhưng mà ở các trường đại học thì có. Và ông cũng nói rằng là cung cấp vận động hiện nay thì cái đào tạo về cẳng khớp ở bên Mỹ cũng đang có một số vấn đề, vì các trường đại học cũng chưa sử dụng nhiều các cái kỹ thuật cao và đang có nhiều các cái tranh luận. Thì chứng tỏ là vẫn là truyền thống của chính hiện nay. Dạ, thế ở bệnh viện thì không có đơn nguyên riêng. The second question is for the second clinical case you have shown with a lot of steps of treatment linked and maybe occlusion build up. So the total time for this treatment, how long will last this treatment, and how is the cost? How much is the cost? Well, it depends. So the question is, how would we treat her? How long would it take, and what is the cost? Yes. Okay, so the shortest treatment would be to make her a splint that she could wear and be comfortable when she's sleeping and if she's stressed. And that takes, a visit to make impressions, a visit to deliver the splint, and then usually we do 2 adjustment visits with the T-scan and the EMG, because as we relax the muscles, the occlusion changes. And so it may take 2 visits to get the occlusion dialed in. If we treat it prosthetically, we might do a full mouth rehabilitation with crowns on all of her teeth. We could do it that way. We could do it with some removable prosthetic. I mean, in the US, it tends to be either full mouth cases or a splint. I would not treat her by removing posterior enamel, maybe just a little bit, because I don't want to damage it. Yes, but so for her, she should have firstly a splint and then it may be complete by rehabilitation. It's a little more complex, because when we do full mouth cases, we start with the condyle, and sometimes we change the condyle position. Yes. And so we change the condyle position. We do a full mouth case in 1 day, and we balance it with the T-scan EMG at the time of delivery, and then the next day, and then a week later. So it means that she can have all splint therapy or full mouth rehabilitation, but not goes with the splint for first step and the full mouth for the second step. Well, do you need to translate, or I can continue to answer?
You can just because I need to understand well. Okay, before so the question that you are asking is very common. Do we make the patient a splint first to relax the muscles to build the occlusion into a relaxed position, or do we just jump in and do the treatment? And like I said, if we're doing something prosthetic where we're making all new crowns, we design a new occlusion. We don't relax them first. But if they want to be treated little at a time, then yes, we relax them first. Mhm. So if the patient have the splint, how long will she wear the splint? After If she only has a adjustment, splint, if she only has a splint, she'll wear it, forever while she sleeps, Okay. because we're not fixing the occlusion. Vâng, bây giờ thì Remember, em her, sẽ nói lại. Yeah, now her I understand. her occlusion was pretty well balanced. Her problem was joint damage and muscle tension. Yeah. So we're not, the occlusion isn't the problem for her. The problem for her is joint damage and muscle tension. Okay. Now I will translate. Thì em xin tóm tắt vì là lúc nãy em có phải hỏi lại cho rõ ý của báo cáo viên. Thì với cái câu hỏi thứ hai của phó giáo sư Bình là liên quan đến cái ca bệnh thứ hai, khi mà bệnh nhân được chẩn đoán là có co cứng cơ này, có cái tiêu khớp, tức là có cái giai đoạn đầu có thường có chẩn đoán tệ và có cả cái thoái hóa khớp giai đoạn sớm, thì cái điều trị lúc đấy ông ấy đưa ra là có thể là dùng báng. Và ngoài ra thì có thể điều chỉnh khớp cắn, tức là vì bệnh nhân có bị cắn chạm rất là mạnh ở răng sau, và ông ấy giải thích là vì bệnh nhân có vấn đề về khớp cho nên là ông ấy không có muốn mài chỉnh cái răng sau, và nếu có thay đổi khớp cắn ấy, thì là ông ấy phải thêm vào vùng răng trước để cho nó thăng bằng cái khớp cắn. Thế thì câu hỏi của phó giáo sư Bình là cái điều trị này nó sẽ mất thời gian như thế nào, cũng như là cái kinh phí như thế nào. Thế thì về mặt thời gian đấy thì ông ấy nói rằng là với cái điều trị bằng báng thì về mặt là bệnh nhân đến khám ấy, thì sẽ mất ít nhất là 3 đến 4 buổi. Tức là buổi đầu tiên lấy dấu cắn, xong rồi ít nhất là 2 buổi nữa để mà thử cắn điều chỉnh với cái T-scan. Còn cái việc em cũng hỏi em luôn là bệnh nhân đeo máng bao lâu? Nói là bệnh nhân với trường hợp này là sẽ đeo máng mãi mãi, và tức là có thể chỉ điều trị bằng máng mà thôi. Bởi vì ông nói rằng vấn đề chính của bệnh nhân này chính là cái vấn đề về cơ và về khớp như vậy. Đấy. Thế còn ông nói rằng là trong trường hợp mà muốn thay đổi điều chỉnh cái khớp cắn của bệnh nhân ấy, thì ông nói rằng lúc đấy tức là mình có thể, nếu bệnh nhân muốn thì cũng có thể cho đeo máng trước khi giãn cơ thời gian. Nhưng hoặc là bởi vì khi mình mà đã thay đổi khớp cắn, mình đã làm chụp dần và căng, tức là mình là làm thay đổi cái đấy, thì người ta có thể làm luôn được, và người ta sẽ lại điều chỉnh lại cái thăng bằng cắn, thăng bằng cơ ở cái khớp cắn hố. So let me add one thing. Yes. Okay, if we have a case where a patient has, like the second patient, and we are going to do a few crowns at a time, or if we're going to do a segment at a time, then yes, we want to do a splint first, relax the patient, build the crowns into the relaxed place. If we are going to treat them all at once, we're picking a new position. We do all the treatment. We do our cases with CAD/CAM dentistry in one day, and then we fix the bite afterward. Thì đó thì ông ấy nói rằng là như cái trường hợp này thì chúng ta có hai cách, hoặc là có thể cho bệnh nhân chúng ta cần làm vài cái chụp chẳng hạn, thì có thể là cho bệnh nhân đeo bám thư giãn một thời gian rồi sau đó làm chụp, hoặc có thể là mình làm hoàn toàn luôn, tức là thay đổi và xác định lại cái vị trí của nồi cầu luôn, và đây là mới làm hoàn toàn và làm trên cắt cam, tức là để mà làm cái khớp cắn này cho bệnh nhân là hoàn toàn cắt cam luôn. Thì có một trong hai. And the question is about the fee for the treatment. For example, splint therapy.
with all of those. So the question is following splint therapy, Now, the cost, the the fee cost, for the cost, yeah. okay. Yeah. Different offices are different and things Yeah. cost different offices are different and things cost different in different countries. For a In splint, the US, yeah, in your okay. So in the US, for a splint, people will pay anywhere from 1,000 to 3,000 US dollars. Mhm. For a full occlusal therapy with the technology, people will pay $2,500 to $3,500. If we do a full mouth case with 28 crowns, that could be 40 or 50,000 US dollars. Thì cái chi phí điều trị ví dụ với cái máng ấy thì nó dao động từ 1.500 đến 3.500 đô. Thế còn ví dụ như mà là điều chỉnh khớp cắn và sử dụng tất cả các công nghệ này và làm thì nó có thể lên tới 3.500 đô. Còn cái phun bao mà 28 cái chục thì là 40 đến 50.000 đô. For the diagnosis, process, for example, for the first disease, how much will you charge the patient with all of those technologies? I don't remember our exact fees. I think our basic examination with no technology is maybe $150. With the technology, with the T-scan, EMG, JVA, and imaging and photographs, we charge about $650. Thì câu hỏi nữa là cái phí mà thăm khám, ví dụ buổi thăm khám đầu tiên, thì buổi thăm khám đầu tiên nếu mà không sử dụng công nghệ thì là 150 đô. Thế còn sử dụng tất cả các công nghệ này, tức là T-scan, GVA, EMG, chụp ảnh, X-quang là 650 đô. Vâng. Có một câu hỏi nữa để mà chúng ta quyết định triển khai. Thứ nhất là cái kết quả là khi mà duy trì được bao nhiêu lâu, nó có tái phát không, tỷ lệ thành công nó có cao không, ví dụ như là hai một thời gian nó lại tái phát chẳng hạn của cái điều trị về dối loạn chung. Xem là đặt câu hỏi và ông xem là mình để đi xem là nói với bệnh nhân. Yes, we have a last question about how stable is TMD treatment by one of all those means. Well, we know that treatment without technology is not stable. The technology treatment is very stable. And when we check people, mostly with the T-scan, when we check people with balanced occlusion 6 months later, a year later, 2 years later, there is not much tooth movement. Everything is very similar. Okay. Thì câu hỏi nữa liên quan đến cái gọi là độ ổn định của các cái điều trị mà loạn răng thái dương hàm này, thì ông nói là nếu điều trị mà không sử dụng công nghệ thì khó nói, còn nếu mà điều trị mà sử dụng công nghệ thì rất là ổn định. Ví dụ ông nói rằng là ông kiểm tra trên T-scan của bệnh nhân, sau điều trị 1 năm, 2 năm, 3 năm sau thì cái cắn của bệnh nhân rất là ổn định. Thế bây giờ mình phải trước đó, nhưng mà mình phải So also back to your question. Back to your question. Nhờ các câu hỏi của các mà các bác sĩ ở các đầu cầu nữa ạ, các anh chị cứ đặt câu hỏi trên cái mục Q&A ạ. So I want to. We have another question. Yes, I'm reading it. Okay. Vẫn đang ở Q&A đây ạ. Q&A là một cái này. Anh Linh chạy anh Linh chứng tỏ bên Mỹ không phải là đã sử dụng cái mà kỹ thuật số thì nhiều nữa. Thế thì bây giờ vấn đề thế thì there's
Đang thử hỏi là bây giờ có rất nhiều các quan điểm châu Âu và cái châu Mỹ có gì có khác nhau không? Quan điểm của các cái châu lục, ví dụ như Mỹ thì cái tiếp cận như thế, của châu Âu thì tiếp cận như thế nào, và châu Á thì ông cũng là người Âu hơn mình cũng gì được hết đấy. Thì bây giờ ví dụ như người châu Á thì ông không biết cái gì không, tiếp cận cái gì hay hơn không, hay là chúng ta cũng có được theo như cái quan điểm của châu Âu thế nào rồi, tại vì hiện nay là thế này. There's a next questions about concept of TMD. So, is there any differences between concepts from the US or from the Europe or from a different school in the US? And even for Asian people like in Vietnam, do we have, is there any particularities for patients in Asia? I think I understand your question, and I have limited knowledge, but what I have found is that in Europe, dentists are very reluctant to balance teeth. They want to make a splint for everybody. Yes. In the US, they're more quick to balance teeth, and they make different kinds of splints, either full coverage or anterior deprogrammers. And a lot of people want to make the simple anterior deprogrammers, but they don't know the diagnosis. So there's problems. Thì ông ấy có nói là câu hỏi này thì rất là lớn, hiểu biết của ông thì cũng có hạn để trả lời. Tức là câu hỏi liên quan đến cái việc là có cái khác biệt về các cái quan điểm điều trị về TMD ở bên Mỹ với châu Âu, hoặc thậm chí giữa các trường phái ở bên Mỹ với nhau, rồi những cái đặc điểm giới hạn riêng của người châu Á. Thì ông ấy nói rằng là cái hiểu biết của ông thì cũng không đủ rộng để trả lời được đầy đủ cái câu hỏi này. Nhưng ông ấy biết rằng là bên châu Âu ấy thì sẽ có cái xu hướng là điều trị máng cho hầu hết bệnh nhân, và điều trị máng là máng phụ, tức là máng phủ toàn bộ màng nhai. Trong khi ở Mỹ thì người ta dùng nhiều loại máng khác nhau, và rất nhiều nha sĩ là cứ dùng cái anterior deprogrammer, tức là cái máng mà nó chặn phía trước thôi ấy, để nó mở khớp, mà cứ dùng cái đó mà mặc dù không biết cái chẩn đoán thực sự là gì. Thì hiện nay như ví dụ như là các thầy nó làm cái xích này chẳng hạn, cái xích đấy, cái xích ấy, nói mọi người cái xích thì nó có hay là cái xích, còn cơ sở nào đây là vấn đề chỗ mình nó hỏi thế này mà biết là cái quan điểm khác nhau hơn, nhiều hơn các câu hỏi khác. Em thấy là trong phần thi này đây có thêm câu hỏi như sau nhỉ? Chị xem em xin hỏi thầy sự khác nhau giữa phân tích nội dung của khớp GBA và lời cầu đồ. There is a next question asking, can you tell about the differences between the GBA and the iseography? Well, my understanding of iseography is that it is a measurement of range of motion. Is that correct? Yes. Okay, so the range of motion will indicate if there's a problem, but it doesn't give you information as far as what's the problem. JVA incorporates range of motion into making its data. Yes. Thì câu hỏi liên quan đến việc là có sự khác nhau giữa phân tích nội dung của khớp và lời cầu đồ. Thì thầy có nói là như hiểu biết của thầy thì cái lời cầu đồ nó sẽ cho chúng ta cái đồ thị về cái chuyển động của cái lời cầu. Thì nó sẽ cho chúng ta biết được rằng là có hay không có vấn đề, nhưng nó không cho chúng ta biết là cái vấn đề là ở đâu.
Còn cái GPA thì nó cho chúng ta cả hai cái thông tin này. I think part of the problem is that dentists don't really understand occlusion. They understand certain concepts, but it's hard to figure it out when you're just looking at ink on teeth. Thì vấn đề như thầy vừa nói đó là vấn đề là bác sĩ thực sự chưa hiểu hoàn toàn về khớp cắn, nên là chúng ta chỉ đơn thuần nhìn vào cái dấu chạm cắn trên giấy thử thôi thì nó không đầy đủ. With technology, the data is the data. Thì với cái kỹ thuật thì nó lại rằng là cái dữ liệu nó đầy đủ. Okay, any other questions? Yes, I'm looking for while waiting for other questions, I actually have questions about the GBA because it was quite quick when you analyzing the result of GBA. Can you just explain a little bit more about how you interpret the GBA Okay, result? I think with all technology, there is a learning curve. And I didn't want to get into too much detail. I see. Okay, thank you. So Trong lúc chờ thì bác sĩ Nga cũng có hỏi thầy luôn là bởi vì cái đọc GBA nó khá là phức tạp, thì có nhiều thầy thì phân tích kỹ thêm cho để mình hiểu hơn. Nhưng mà thầy nói rằng là mỗi một cái kỹ thuật này thì nó cần có một cái quá trình học tập dài, thì thầy không thể nói quá chi tiết được. Có nghĩa là ta cần phải đi học thêm ạ. I can explain a little bit. Yes. The JVA measures vibration. Yes. If we have smooth surfaces, there's no vibration. If we have rough surfaces, there is a lot of vibration. And you can translate. Yes. Thì tôi cũng xin nói lại một tí cái nguyên tắc của cái GPA. Cái GPA là nó đo cái độ rung, đúng không ạ? Thì khi mà cái bề mặt nó nhẵn ấy, thì cái đường đồ thị nó sẽ phẳng, tức là nó sẽ không có cái rung. Còn khi cái bề mặt mà nó ráp thì nó sẽ có cái độ rung. Yes. Okay, so with the JVA, the frequency of the vibration will tell us if it's a moving disc or if it's bone on bone. And thì cái tần suất của cái vibration này ấy, thì nó sẽ cho chúng ta biết rằng là đây là cái chuyển động của khớp hay là của răng. it will also tell us, is it happening when the patient is opening or is it happening when the patient is closing? Và nó cho chúng ta biết là cái việc này ấy, tức là cái khảo sát cái rung này nó xảy ra khi bệnh nhân đang há hay đang ngập. So based on the frequency of the vibration, when it happens in the cycle, what is the range of motion, it will tell us what type of pathology. What type of the problem? The frequency, the range of motion, and when it happens in the cycle. Yes. And we tell us what type of the problem. Yes. Thì chúng ta thấy rằng là cái tần suất, cái thời điểm nó xảy ra và ở thời điểm nào của cái vận động nằm dưới thì nó sẽ cho chúng ta biết được cái vấn đề là gì. Yes, there is another question concerning the splint therapy. So when your patients wear the splint on the time, 24 hours or? Maybe. Oh, that's a good question. I find that patients usually have their mouth open during the day.
So I recommend they wear their splint at nighttime because I'm not changing their vertical. I'm not changing their vertical. I'm only changing their occlusion. Ok. Thì thầy nói là ban ngày ấy, bệnh nhân thức thì bệnh nhân ít bị chạm cẳng, cho nên là thầy khuyên là bệnh nhân chỉ đeo máng ban đêm, và thế thì nó cũng không làm thay đổi cái chiều cao tầm bắn dặm của bệnh nhân. Và như lúc trước ấy, thì thầy có nói rồi là bệnh nhân của thầy là đeo máng với những bệnh nhân mà có cái vấn đề về tổn thương khớp là đeo máng mãi. So they will wear the splint forever. Now, so yes, they wear the splint forever unless they fix their occlusion, but dentists who make a splint at a TENS jaw position have their patients wear them all the time. Thì đúng là bệnh nhân sẽ đeo máng mãi mãi trừ khi là bệnh nhân có làm cái điều chỉnh khớp cắn sau đó. Thế còn có một số nha sĩ thì là sẽ là sử dụng chen để làm máng, tức là ở cái tư thế tôi được thư giãn, thì lúc đó là bệnh nhân sẽ đeo máng cả ngày toàn thời gian. And I wanted to make one other comment about cost. There is some dentists, there are a couple of dentists in Singapore that charge a single fee for diagnosis and treatment. They charge like $8,000 or $10,000 US, and they do all the diagnosis and they do all the occlusal treatment and all the balancing and follow-up for one price. Tôi cũng xin bổ sung thêm một cái comment ở đây là tôi có biết là ở Singapore có một hoặc hai nha sĩ thì họ đang thực hiện cái chế độ là trị tính phí đúng một lần cho bệnh nhân, tức là họ trả khoảng 10.000 đô, thì là bao gồm tất tần tật quá trình chẩn đoán rồi điều trị, mã rồi điều chỉnh vân vân. Okay, any other questions? Not for now. Okay, well then I want to thank you all for inviting me. I hope that this was good for you all, and hopefully things will open up and I can come back to Vietnam and then we can use these things on live patients. Thì tôi không một câu hỏi nào nữa, thì tôi xin được cảm ơn các bạn một lần nữa đã mời tôi báo cáo hôm nay, và tôi cũng rất là hy vọng là sẽ tục có các cái dịp tiếp theo để trao đổi với lại các cái đồng nghiệp ở bên Việt Nam. And our director would like to have some final words and to say thank you to you. I give her in the speech. Yes, on behalf of our national doctor, that this week we would like to express our sincere thanks to Dr. Scott Green, Dr. Lim Chuan, and our own doctor to come to hear you. This is a very interesting lecture for us, and we hope that we can contribute to collaboration in the near future, and I hope in the very near future, Dr. Scott will come to us, to our hospital, to teach us and to give us your experience in order to improve our treatment quality for our patients. Thank you very much. Well, thank you very much for your invitation. Thank you. Thank you, and have a good night. Dr. Green. All right, you have a good day. The US now. Yes. Okay. Yes, thank you. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Nya. Thank you for your translation. You talked more than I did. Oh, you're welcome. My pleasure. Okay, thank you, thank you. Thank you. See you soon. Thank you. Okay, bye-bye. Yeah, bye-bye. Thank you so much. Cảm ơn Bệnh viện Răng Mặt Trung ương đã tổ chức một cái buổi thuyết trình ngày hôm nay. Buổi này thì nó kéo dài cũng hơn 2 tiếng đồng hồ rồi, thì có những cái chi tiết rất là sâu, rất là nhiều các bác sĩ lần đầu tiên mới nghe, cho nên là hy vọng là sắp tới là mình sẽ cố gắng triển khai cái này để mọi người biết cái này rõ hơn. Như các bạn đã biết thì mình biết mình là ở khu vực Đông Nam Á này, Singapore là một nước là gần như là người ta đứng đầu về điều trị TMD.
Thì mình biết rất là nhiều chuyên gia ở Việt Nam á, thì mỗi lần là điều trị gì là cứ bay qua Singapore làm, thì nó rất là tốn thời gian và tốn tiền, và tiền rất là mắc. Thì nếu cùng một kết quả điều trị cho bệnh nhân hết đau, thì mình nghĩ nếu mà triển khai được bệnh viện ra mặt trung ương của mình có cơ sở vật chất cũng không có thua kém gì á, thì mình nên triển khai để lấy cái thay vì để bệnh nhân ra nước ngoài điều trị tại cái phòng khám tại bệnh viện ra mặt trung ương rất là tốt. Hy vọng trong tương lai gần sắp tới thì viện ra mặt trung ương và bên Southern Healthcare để triển khai cái chương trình này để điều trị. Thì bên mình thì mình sẽ sẵn sàng chuyển giao cái công nghệ. Thì xin viện sau hết dịch và tổ chức một buổi để giới thiệu về CVA, giới thiệu về BioMG, demo cái đó thì nó rất là chuyên sâu. Rồi, cảm ơn bên viện rất nhiều và cảm ơn các bạn đã lắng nghe tới giờ phút này. Dạ vâng ạ, cũng cảm ơn anh Trường Linh và công ty, và cũng xin cảm ơn sự tham dự đông đảo của các bác sĩ và bệnh viện răng hàm mặt Trung Hà Nội. Thì cũng sẽ trong thời gian tới sẽ cố gắng tổ chức nhiều các cái buổi sinh hoạt khoa học và hội thảo khoa học có ý nghĩa như thế này, và mong các anh chị bác sĩ sẽ chịu khó theo dõi trên trang web cũng như là trên trang Facebook của bệnh viện để cập nhật các thông tin. Và bệnh viện thì sẽ tiếp tục hợp tác với bên Thủy Anh